Vừa hay đám người này thỉnh thoảng lại đến tìm hắn gây phiền phức, cũng có thể nhân tiện cho bọn chúng một bài học. Mang ý nghĩ này, Jensen Roderick đứng dậy đi đến trước bàn làm việc, kéo ra một ngăn ẩn, lấy ra một chiếc sim điện thoại mới. Sau khi lắp sim mới vào điện thoại, hắn dùng sim mới bấm số điện thoại báo cảnh sát của New, gọi tới. Rất nhanh, cuộc gọi được kết nối, sau vài tiếng chuông liền có người bắt máy. Xin chào, đây là trung tâm báo động của New, xin hỏi có gì có thể giúp ngài? Trong điện thoại truyền đến giọng nói của nhân viên trực tổng đài. Jensen Roderick định nói, nhưng đúng lúc này. Reng reng reng. Chiếc điện thoại bàn trên bàn làm việc đột nhiên vang lên không báo trước. Jensen Roderick giật mình, hơi kinh ngạc, vô thức liếc nhìn chiếc điện thoại bàn. Một lúc sau, đồng tử hắn co lại, phát hiện số điện thoại hiển thị trên máy, rõ ràng là số của Karina. Xin chào, đây là trung tâm báo động của New, xin hỏi có gì có thể giúp ngài? Trong điện thoại di động, nhân viên trực tổng đài lại lên tiếng hỏi. Jensen chau mày, cuối cùng không nói gì, cúp máy, sau đó cầm ống nghe của chiếc điện thoại bàn lên, đưa tới tai, thăm dò hỏi, Karina. Một giọng nói lạnh lùng trong nháy mắt truyền đến từ đầu dây bên kia, cô ta đang ở trong tay ta. Ta là chủ nhân của biệt thự mà các ngươi đã tấn công, 3 đứa trẻ của ta đã chết, toàn bộ băng đảng của các ngươi hãy chuẩn bị chôn cùng đi. Nghe giọng nói trong điện thoại, Jensen lập tức im lặng. Dù trong lòng đã có dự đoán, nhưng lời nói thẳng thừng của đối phương vẫn khiến hắn nhất thời không biết trả lời thế nào. Hồi lâu sau, hắn mới lạnh giọng hỏi, ngươi chính là cái gọi là tiến sĩ? Trước đó Karina đã biết được sự tồn tại của cái gọi là tiến sĩ từ nha, sau đó báo lại cho Jensen. Bởi vậy, khi phát hiện Karina có thể đã gặp chuyện, phản ứng đầu tiên của Jensen chính là vị tiến sĩ kia. Trong khi hỏi, Jensen cũng không khỏi dâng lên nghi hoặc. Hắn vừa mới chuẩn bị gọi điện thoại báo cảnh sát New, lợi dụng cảnh sát New đi thăm dò tình hình ở ngoại ô. Làm sao số điện thoại vừa mới kết nối, thì chiếc điện thoại bàn trong phòng làm việc lại vang lên. Chẳng lẽ mình bị theo dõi? Vừa nghĩ đến đây, Jensen lập tức đứng dậy, rời khỏi chiếc ghế làm việc ở trước cửa sổ sát đất, cầm chiếc điện thoại bàn lên, trốn sau một bức tường và ngồi xổm xuống. Phải nói rằng, Jensen có thể thành lập một băng đảng ở New và đứng vững không ngã, một phần là nhờ sự cẩn thận này, là ta. Trong lúc Jensen cẩn thận tránh né nguy hiểm có thể tồn tại, đầu dây bên kia, giọng nói lạnh lùng kia vẫn tiếp tục, ngươi cũng thật là cẩn thận. Hả? Nghe vậy, Jensen giật mình, nghiêm mặt nói, ngươi nói vậy là có ý gì? Hắn vừa rồi chỉ là xuất phát từ sự cẩn thận, nên mới di chuyển vị trí, tránh ngồi trước cửa sổ, trở thành mục tiêu sống cho tay súng bắn tỉa. Mặc dù với thể chất của hắn, súng ngắm thông thường cũng không thể gây ra tổn thương quá lớn, nhưng nếu bị bắn trúng, vẫn sẽ rất đau. Mà bây giờ, hắn đang đối đầu với một tiến sĩ bí ẩn, gan lớn đến mức dám làm nghiên cứu ở ngoại ô New, khó bảo đảm đối phương sẽ không có loại súng ống và đạn dược có tính xuyên thấu mạnh. Vốn dĩ Jensen chỉ là làm theo thói quen, nhưng bây giờ, đối phương nói câu này, lại như ngầm xác nhận dự đoán của hắn. Hắn thật sự bị theo dõi. Có ý gì? Đầu dây bên kia, giọng nói lạnh lùng của Tô Lăng tiếp tục vang lên, không có ý gì cả, vận may của ngươi rất tốt, nhưng hy vọng những lần sau ngươi vẫn giữ được may mắn như vậy. Lời nói đầy ẩn ý này càng khiến Jensen thêm tin vào suy đoán của mình, sắc mặt lập tức sa sầm xuống. Trước đó, Karina và hắn còn nói chuyện bình thường, vậy mà chỉ sau 3 tiếng đồng hồ, đã xảy ra chuyện. Karina mang theo nhiều người như vậy, đối phương nếu muốn giải quyết, chắc chắn cần chút thời gian, rồi lại phải chạy tới đây để giám sát hắn, về thời gian căn bản không kịp. Nói cách khác, đối phương ở New cũng có thế lực nhất định có thể điều động. Nghĩ tới đây, Jensen lập tức hiểu rõ, lần này hắn hẳn là đã vô tình đụng phải đá tảng. Cân nhắc đến sự phát triển lâu dài về sau, giọng điệu của hắn trở nên hòa hoãn, nói, tiến sĩ, tôi nghĩ chúng ta nên nói chuyện rõ ràng. Vừa nói, Jensen vừa khẽ di chuyển, lăn người trong phòng làm việc, đổi vị trí, trốn đến sau một bức tường khác. 3 đứa trẻ của ta đã chết, còn có gì để nói? Đầu dây bên kia, giọng nói lạnh lùng của Tô Lăng vẫn tiếp tục. Có thể đàm phán. Jensen vừa nói chuyện, vừa không ngừng thay đổi vị trí trong phòng làm việc. Karina đã nói với tôi, ngài đang làm nghiên cứu về cơ thể người dưới căn biệt thự của ngài. Kết hợp với hành động của mấy đứa trẻ của ngài ở New trước đó, nghiên cứu của ngài hẳn là thiếu vật thí nghiệm sống. Ta có thể cung cấp cho ngài liên tục không ngừng vật thí nghiệm sống. Ngoài ra, căn biệt thự của ngài, ta cũng có thể bồi thường cho ngài một cái mới. Còn về mấy đứa trẻ của ngài, tuy rất xin lỗi, không thể trả lại cho ngài những đứa trẻ mới, nhưng tác dụng của chúng hẳn là để giúp ngài bắt vật thí nghiệm sống. Nếu chúng ta hợp tác, ta giúp ngài bắt vật thí nghiệm sẽ nhanh và hiệu quả hơn. Với lại, tiến sĩ ngài tuy ngoài miệng nói không có gì để nói, nhưng ngài lại chậm chạp không cúp điện thoại, kỳ thật cũng hẳn là muốn nói chuyện. Chỉ có điều, ngài đang chờ ta bày tỏ thành ý mà thôi, đúng không? Nói đến câu cuối, Jensen đã cười trước, tự cho rằng đã thăm dò được ý đồ của Tô Lăng. Trong lúc Jensen tự nhận đã nắm thóp Tô Lăng, liên tục di chuyển trong phòng làm việc, cùng Tô Lăng đàm phán qua điện thoại. Một chiếc xe màu đen từ vùng ngoại ô New đang chạy nhanh, tiến vào cây cầu lớn vượt biển của New. Cảnh biển ngoài cửa sổ lướt qua nhanh chóng. Tô Lăng ngồi ở hàng ghế sau của xe, tay cầm điện thoại,
vẻ mặt bình thản nghe giọng nói của Jensen Roderick từ đầu dây bên kia không ngừng truyền đến, thỉnh thoảng đáp lại một câu mập mờ. Ở ghế lái, người lái xe là một tên thành viên Kim Đảng có thân hình to béo. Giờ phút này, tên này vừa lái xe, vừa sợ hãi, thỉnh thoảng liếc trộm Tô Lăng ở hàng ghế sau qua gương chiếu hậu. Hắn là người may mắn, cũng là kẻ bất hạnh. Trong số đám thành viên Kim Đảng tập kích biệt thự, hắn may mắn được chọn làm tài xế. Mà bất hạnh là, hắn không biết số phận cuối cùng chờ đợi mình là gì. Những thành viên Kim Đảng còn lại tham gia tập kích biệt thự đều bị tiến sĩ đáng sợ này nhốt lại, giống như nhốt chó. Hắn có vẻ như không bị nhốt, nhưng sau khi đưa tiến sĩ đáng sợ này về tổng hành dinh của Kim Đảng, một khi hai bên xảy ra xung đột, kết cục của hắn thật đáng lo. Nhưng chứng kiến thực lực của tiến sĩ đáng sợ này, hắn lại không có gan bỏ trốn hay phản kháng, chỉ có thể không ngừng cầu nguyện trong lòng, hy vọng mọi chuyện sau đó có thể bình an. Tô Lăng tự nhiên không biết người lái xe đang nghĩ gì. Bất quá, cho dù biết cũng sẽ không để ý. Sau một hồi dẫn dắt, chĩa mũi nhọn về phía Jensen Roderick, lão đại của Kim Đảng, hắn trước tiên phân phó Nha và Tiểu Điệp đưa Matthew ba người vào tầng hầm của biệt thự, ngâm vào trong các bể dinh dưỡng. Nha và Tiểu Điệp tuy đã báo cáo với hắn rằng Matthew ba người đã chết, nhưng trên thực tế, hắn lại biết ba người kỳ thật vẫn còn cơ hội sống. Tiến hóa giả có thể đạt tới giới hạn thể chất, không chỉ là sức mạnh và tốc độ, mà còn có sinh mệnh lực mạnh mẽ. Tuy bề ngoài ba người đều bị thiêu cháy đen thui, không có khí tức, nhưng trên thực tế vẫn chưa chết hẳn, vẫn còn một chút sinh cơ. Sau khi dùng Matthew ba người ngăn chặn mong muốn đi cùng của Nha và Tiểu Điệp, Tô Lăng liền nhốt toàn bộ đám thành viên Kim Đảng, bao gồm cả Karina. Sau đó, hắn liền lái xe về phía New. Chỉ có điều, sau khi làm xong những việc này, đã lỡ mất chút thời gian. Trên đường, Jensen cảnh giác, chuẩn bị gọi điện thoại báo cảnh sát New, lợi dụng cảnh sát New đến biệt thự để thăm dò tình hình. Tô Lăng sau khi biết được, bất đắc dĩ mới dùng điện thoại của Karina liên hệ với đối phương. Hắn đã sinh ra liên hệ với Jensen khi Karina báo cho Jensen về sự tồn tại của tiến sĩ, có thể nhìn trộm động thái của đối phương. Lợi dụng khả năng có thể nhìn trộm động thái của đối phương, Tô Lăng ngụy trang ra vẻ đang giám sát đối phương. Mà Jensen Roderick, với tư duy bị giới hạn trong thế giới này, không biết đến sự tồn tại đặc biệt đó, quả nhiên cũng không ngoài dự đoán mắc lừa, bắt đầu đấu trí với không khí trong phòng làm việc. Cũng trong lúc Jensen Roderick đang đấu trí với không khí trong văn phòng, chiếc xe màu đen chở Tô Lăng cuối cùng cũng vào đến New, đến khu Bronx của New, thẳng tiến đến tổng hành dinh của Kim Đảng. Tổng hành dinh của Kim Đảng ở Bronx là một nhà máy chế biến đồ hộp cũ kỹ, lâu đời. Bề ngoài là gia công đồ hộp, trên thực tế là ngụy trang cho những hoạt động phi pháp lén lút. Nhân viên trong nhà máy không phải là công nhân, mà toàn bộ đều là thành viên Kim Đảng. Khi chiếc xe màu đen chở Tô Lăng đến, nhà máy không mở cổng lớn, mà từ phòng bảo vệ đi ra mấy tên người da trắng và da đen cao lớn thô kệch, mặc đồng phục bảo vệ, bước tới chiếc xe, chuẩn bị kiểm tra người trong xe. "Này, Mike, Terry, là tao, Bobby." Tên thành viên Kim Đảng lái xe, thấy người từ phòng bảo vệ đi tới, vội vàng hạ cửa kính xe xuống, chào hỏi mấy người. Nhưng mấy tên thành viên Kim Đảng cao lớn thô kệch kia, nhìn thấy Bobby lái xe, không hề có ý định cho qua. Một người trong số đó mặt không biểu cảm chào hỏi một tiếng, rồi hỏi, "Chào, Bobby, trong xe cậu chở ai? Phiền hạ cửa kính xe xuống để chúng tôi xem." Cuộc đối thoại giữa hai bên khiến Tô Lăng đang nói chuyện với Jensen đột nhiên dừng lại. "Tôi vừa mới nghe thấy tiếng nói chuyện của những người khác, hình như có nhắc đến Mike, Terry và Bobby." Đầu dây bên kia Jensen đã nhận ra điều không ổn, hắn trầm giọng nói, "Ngươi vừa rồi là cố ý kéo dài thời gian, sau đó đến chỗ của ta." Nghe Jensen nói vậy, Tô Lăng khẽ cười, trả lời, "Ngươi cũng không quá ngu ngốc." Nói xong, hắn liền cúp điện thoại. Mục đích của cuộc điện thoại này là giả vờ đàm phán với Jensen, sau đó kéo dài thời gian, không để đối phương báo cảnh sát, lợi dụng cảnh sát New đi thăm dò tình hình ở biệt thự của hắn. Trước mắt, nơi đó còn chưa thích hợp để lộ ra, tuy vì vụ tập kích của Kim Đảng, nơi đó chắc chắn sẽ bị chú ý, sau đó có cảnh sát New đến điều tra tình hình. Nhưng bị động và chủ động đón cảnh sát điều tra là hoàn toàn khác biệt. Bị động điều tra, những thứ hắn làm trong phòng thí nghiệm và những vật thí nghiệm bị giam giữ sẽ bị lộ ra. Tuy không uy hiếp được hắn, nhưng sẽ chỉ hoãn nghiên cứu tiếp theo của hắn. Mà chủ động thì hoàn toàn khác biệt, nếu không có sự đồng ý của hắn, cảnh sát Eric không có quyền xâm nhập điều tra. Dù sao, Eric quốc gia này có một số luật pháp bề ngoài giả dối, vẫn bảo vệ tài sản của người có tiền. Sau khi cúp điện thoại, Tô Lăng liền mở cửa xe, bước xuống. Nếu đã vào đến tổng hành dinh của Kim Đảng và biết được vị trí cụ thể của Jensen Roderick, hắn không cần phải tiếp tục ngụy trang nữa. "Ngươi là ai?" Mấy tên người da trắng và da đen to con ban đầu hỏi thăm Bobby, nhìn thấy gương mặt xa lạ của Tô Lăng, lập tức cảnh giác hỏi, đồng thời tản ra, vây quanh hắn. Nhưng Tô Lăng không cần ngụy trang nữa, đâu có thời gian để ý đến mấy người kia, tùy ý liếc nhìn mấy người. Một giây sau, bốp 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 bốp, liên tiếp mấy tiếng vang trầm đục vang lên. Sau đó liền thấy mấy tên da đen và da trắng to con đang tản ra vây quanh Tô Lăng, bay ra ngoài, ngã xuống cách đó hơn 10 mét, rồi rên rỉ đau đớn, không thể gượng dậy. Giải quyết xong mấy tên to con, Tô Lăng bước tới trước cánh cổng cao lớn, đạp chân xuống đất,
thân hình trong nháy mắt nhảy lên, vẽ ra một đường vòng cung, nhảy vào trong nhà máy. Ngay sau đó, thân hình hắn khẽ động, hóa thành một bóng mờ, chỉ trong vài hơi thở, đã vượt qua hơn nửa nhà máy, đến dưới tòa nhà văn phòng nơi Jensen Roderick đang ở. Tòa nhà văn phòng của Jensen Roderick không cao, chỉ có 7 tầng, dù sao cũng chỉ là một khu nhà ở trong nhà máy, không thể xây cao như những tòa nhà chọc trời mấy chục tầng ở trung tâm New. Đi đến dưới tòa nhà văn phòng, Tô Lăng ngẩng đầu nhìn tòa nhà chỉ có 7 tầng trước mặt. Rất nhanh, hắn đã xác định được vị trí cụ thể căn phòng ở tầng lầu mà Jensen Roderick đang ở. Ngay sau đó, hai chân hắn đột nhiên cong lại, xoẹt xoẹt tiếng vải vóc bị xé rách vang lên, bắp chân của hắn phồng lên, trực tiếp làm rách ống quần. Một lúc sau, oanh, một tiếng nổ lớn vang vọng. Hai chân đang cong của Tô Lăng đột nhiên bộc phát ra lực đạo to lớn, trực tiếp giẫm mặt đất nơi hắn đứng thành một hố sâu hình tròn nứt toác. Đồng thời, hắn cũng mượn lực đạo kinh khủng này, như đạn pháo bay vút lên trời, hướng về căn phòng ở tầng 7 mà hắn đã xác định. Keng, theo một tiếng vang lên, Jensen Roderick nhìn chiếc điện thoại đã bị cúp, im lặng. Một lát sau, sắc mặt hắn bắt đầu dần dần sa sầm xuống. Hắn lại bị lừa. Vậy mà hắn còn tự cho là mình đã thuyết phục được đối phương. Kết quả không ngờ, đối phương lại đang trì hoãn thời gian, sau đó chạy đến đây. Nghĩ tới đây, sắc mặt hắn càng thêm âm trầm. Mike, Terry. Hắn nhớ kỹ đây là hai tên thủ hạ phụ trách trông coi cổng nhà máy. Nói cách khác, đối phương đã đến trước cửa tổng hành dinh của Kim Đảng. Vừa nghĩ đến đây, vẻ mặt Jensen Roderick lập tức lạnh lẽo. Hắn chỉ là xuất phát từ sự cân nhắc lâu dài, nên mới muốn đàm phán với đối phương. Nhưng nếu đối phương không có ý định đó, hơn nữa còn giết tới tổng hành dinh của hắn, vậy thì muốn đánh thì đánh. Trước đó khi phân tích, hắn đã suy đoán đối phương không phải là quân đội hay chính phủ, mà bây giờ, việc đối phương bí mật làm nghiên cứu về cơ thể người ở vùng ngoại ô New càng khiến hắn thêm tin vào suy đoán này. Bởi vì, nếu đối phương có bối cảnh quân đội hay chính phủ, căn bản không cần phải che giấu như vậy. Mà đã không phải là quân đội hay chính phủ, vậy thì hắn không sợ. Bất kể đối phương có bối cảnh gì, ở New này, Kim Đảng mà hắn thành lập tuy không phải là băng đảng lớn, nhưng cũng coi như có thực lực nhất định. Trừ phi đối phương có thực lực áp đảo tuyệt đối, có thể giết hắn trong nháy mắt, bằng không hắn không sợ. Cùng lắm thì hai bên không nể nang gì nữa, đại chiến một trận ở New, gây ra sự chú ý của chính phủ Eric, sau đó mạnh ai nấy chạy trốn. Hắn loại tiến hóa người này, không phải là chưa từng chạy trốn. Cùng lắm thì quay lại thời kỳ trốn chui trốn lủi như lúc mới trốn thoát khỏi phòng thí nghiệm. Jensen Roderick tuy làm việc cẩn thận, nhưng một khi đã quyết định, cũng rất dứt khoát. Nói là làm, hắn lấy điện thoại di động ra, gọi một cuộc điện thoại, sau đó vẻ mặt lạnh lẽo đi đến trước cửa sổ văn phòng, muốn xem đối phương đã đến cổng, tình hình bên ngoài bây giờ ra sao. Nhưng một giây sau, khi đến trước cửa sổ, vẻ mặt Jensen Roderick trong nháy mắt tràn ngập vẻ khó tin, đồng tử đột nhiên mở to. Chỉ thấy trong đôi mắt đang mở to của hắn, một bóng dáng đang nhanh chóng phóng đại. Một lúc sau, choang, tiếng kính vỡ vụn đột nhiên vang lên. Cùng với tiếng vỡ, một bóng dáng hung bạo ầm ầm đâm nát cửa kính cường lực, xâm nhập vào trong văn phòng. Chỉ thấy một bàn tay phải đi đầu phá cửa sổ mà vào, bốp một tiếng, trong đôi mắt đang mở to kinh ngạc của Jensen Roderick vỗ vào cổ gã. Sau khi tóm được cổ Jensen Roderick, thân hình Tô Lăng mới hoàn toàn xông vào trong văn phòng. Mà Jensen Roderick bị bóp cổ, sau khi trải qua sự khó tin ban đầu, liền phát ra một tiếng hét. Ngay sau đó, trên người gã bắt đầu xuất hiện những biến hóa khác thường. Rầm rầm rầm. Đầu tiên là bắp thịt bắt đầu phồng lên. Vốn đã là một người đàn ông da trắng cao lớn, tay chân và cơ thể của Jensen Roderick bắt đầu phồng to, trở nên trắng kiện hơn trước. Bàn tay Tô Lăng đang bóp cổ gã, cảm nhận rõ ràng nhất. Ngoài ra, Tô Lăng quan sát thấy móng tay của đối phương bắt đầu trở nên đen và nhọn, giống như móng vuốt thú. Đồng thời, lông bắt đầu mọc ra từ các lỗ chân lông trên cơ thể gã, với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường, bao phủ hơn nửa thân người. Trong khoảnh khắc, Jensen Roderick từ một người đàn ông da trắng biến thành một người thú cơ bắp cuồn cuộn, toàn thân đầy lông. Thấy cảnh này, trong đầu Tô Lăng lập tức hiện lên một từ, hóa thú. Đây là giai đoạn thứ 2 của hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này. Khi bước vào giai đoạn này, Jensen Roderick biến thành thú chảo hai tay, trong nháy mắt nắm lấy cánh tay phải của Tô Lăng, dùng hết sức lực toàn thân, muốn gỡ ra hoặc bẻ gãy cánh tay phải của Tô Lăng. Vốn dĩ với vóc dáng của gã, sải tay dài hơn Tô Lăng, nếu là dưới tình huống bình thường, hoàn toàn có thể lợi dụng chiều dài sải tay, trực tiếp tấn công vào mặt Tô Lăng. Nhưng khi gã hóa thú, lực đạo tay phải của Tô Lăng cũng theo đó siết chặt, gã đã cảm thấy ngạt thở dữ dội. Theo trực giác, Jensen Roderick cảm thấy, nếu đối phương không thả lỏng chút lực đạo, gã cảm thấy mình sẽ nhanh chóng mất đi ý thức, ngất đi. Đây là bản năng sinh vật của gã muốn ngăn Tô Lăng tiếp tục tăng lực. Nhưng một giây sau, gã kinh ngạc phát hiện, cho dù gã có dùng sức thế nào, gã cũng không thể gỡ ra, thậm chí còn không thể lay chuyển được bàn tay đang bóp cổ gã của đối phương. Phát hiện này khiến Jensen Roderick vô cùng kinh hãi. Sau khi hóa thú một nửa, sức mạnh của gã rất lớn, căn bản không phải người thường có thể so sánh. Xe ô tô làm bằng thép lá thông thường, trong tay gã yếu ớt như đậu phụ.
Chỉ có như vậy lực lượng, vậy mà đều không lay chuyển được cánh tay của thanh niên châu Á này. Thậm chí, móng vuốt sau khi hóa thú của gã cào vào cánh tay đối phương, cũng hoàn toàn không thể làm sức ra. Giờ khắc này, Jensen Roderick mới hiểu được vì sao đối phương lại có gan chạy đến tổng hành dinh của mình. Sao có thể như vậy? Người ở trạng thái tỉnh táo, làm sao có thể có được thực lực kinh khủng như vậy? Jensen Roderick vô cùng kinh hãi. Nhưng bây giờ, gã cũng không có thời gian để kinh hãi, bởi vì không thể gỡ được tay đối phương, gã đã cảm thấy từng cơn choáng váng ập đến. Gã lập tức thu lại tất cả tạp niệm, ánh mắt hung hăng nhìn chằm chằm Tô Lăng, trong miệng gian nan thốt ra một câu, "Đây là ngươi ép à?" Vừa nói xong, hai mắt gã dần dần bắt đầu đỏ ngầu. Theo đôi mắt dần dần đỏ ngầu, toàn bộ cơ thể Jensen Roderick lại bắt đầu biến đổi. Đồng thời, lần biến đổi này, so với lần hóa thú trước đó còn khoa trương hơn. Chỉ thấy lông trên toàn thân Jensen Roderick lại bắt đầu mọc dài ra, nhanh chóng bao phủ toàn thân, đồng thời lông dần dần trở nên cứng, giống như lông thú thật. Đồng thời, mặt gã cũng bắt đầu biến hình. Vốn là một khuôn mặt người, đầu tiên là miệng bắt đầu nhô ra, trong quá trình nhô ra, mũi nhanh chóng biến thành màu đen và mọc thêm rất nhiều lỗ chân lông. Ngoài ra, cấu tạo cơ thể của gã cũng bắt đầu thay đổi, cơ bắp toàn thân lại phồng lên, vóc dáng bắt đầu cao lên với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Cùng với tiếng rẹt rẹt vài tiếng xé rách, quần áo trên người gã nhanh chóng bị nứt toác. Mà trong quá trình này, cánh tay và hai chân của gã cũng bắt đầu biến thành cong, dễ dàng phát lực. Nhìn tổng thể, Jensen Roderick chỉ trong vài nháy mắt, từ một người đàn ông da trắng cao lớn cường tráng, biến thành một người thú hóa càng thêm cao lớn cường tráng. Hình dáng bên ngoài giống như trong truyền thuyết phương Tây, người sói. Đây chính là hoàn toàn hóa thú a. Nhìn thấy sự biến đổi của Jensen Roderick, trong đầu Tô Lăng vang lên hơn một năm trước, tại căn cứ, hai tên tiến hóa giả Wendy Gray và Andy Turner đã từng nhắc đến hoàn toàn hóa thú. Trong thông tin về cuộc đời của hai người, hội trưởng của hội chúa tể mà họ trực thuộc là người có thể tiến hành hoàn toàn hóa thú giai đoạn 2. Chỉ có điều, đối phương sau khi hoàn toàn hóa thú, toàn bộ người sẽ mất đi lý trí, trở về bản năng động vật. Mà hiển nhiên, Jensen Roderick trước mặt cũng như vậy. Đối phương cũng có thể tiến vào hoàn toàn hóa thú giai đoạn 2, đồng thời khi tiến vào trạng thái này, cũng sẽ mất đi lý trí. Jensen Roderick dường như cũng biết điều này, nên mới nói câu kia là Tô Lăng đã ép gã. Rất rõ ràng, đối phương sau khi phát hiện không thể gỡ được tay Tô Lăng, đã lựa chọn liều mạng. Mà Jensen Roderick hoàn toàn hóa thú, quả thật cũng có chút bản lĩnh. Theo đối phương hoàn toàn hóa thú thành người sói, lực lượng tăng vọt lên rất nhiều. Tô Lăng ước chừng, chỉ số sức mạnh của đối phương ở trạng thái này đã vượt qua mốc 20. Lại thêm hình thể của gã sau khi hóa thú, cổ cũng theo đó trở nên to khỏe, lực lượng của Tô Lăng đã có chút không giữ được cổ đối phương. Bất quá, đối với điều này, Tô Lăng lại không hề lo lắng. Khi Jensen Roderick từ bỏ lý trí, bắt đầu hoàn toàn hóa thú biến thành người sói, hắn cũng đồng dạng tâm niệm vừa động, trạng thái thiên địa hợp nhất trong nháy mắt triển khai. Rầm rầm rầm. Cùng với từng tiếng cơ bắp phồng lên vang lên, chỉ thấy cơ thể Tô Lăng cũng bắt đầu phồng lên, to ra, cao lên với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Hơn nữa, lúc này Tô Lăng, sau khi trải qua cực hạn biến giai đoạn 1 đối với hoạt tính tế bào cơ thể, chỉ số sức mạnh đã đột phá đến 27.47. 47 chỉ số sức mạnh ở trạng thái thiên địa hợp nhất được tăng thêm 1.5 lần, trong nháy mắt tăng vọt đến 41.2. Chỉ thấy vóc dáng của Tô Lăng, lần này có thể thấy rõ bằng mắt thường cao lên đến hơn 3 mét, không hề dừng lại, tiếp tục cao lên. Vốn dĩ Jensen Roderick sau khi hoàn toàn hóa thú thành người sói, vóc dáng đã cao lên đến gần 3 mét, đã muốn chạm đến trần nhà chỉ cao hơn 3 mét. Nhưng trước thân hình Tô Lăng đang tiếp tục cao lên, Jensen Roderick sau khi hoàn toàn hóa thú thành người sói cũng trở nên thấp bé. Một lúc sau, chỉ nghe rầm một tiếng, thân hình Tô Lăng đang tiếp tục cao lên, trực tiếp làm vỡ trần nhà. May mắn, tầng 7 của tòa nhà này là tầng cao nhất. Tô Lăng làm vỡ trần nhà, phía trên là sân thượng, cũng không có ảnh hưởng gì. Cuối cùng, khi cao đến hơn 4 mét, vóc dáng của Tô Lăng mới miễn cưỡng dừng lại. Mà ở trạng thái này, hai cánh tay của Tô Lăng to như cột đình, bàn tay càng to như quạt hương bồ. Chỉ thấy tay trái của hắn nắm chặt thành quyền, không ngừng đập nát trần nhà, kết cấu xi măng của trần nhà, dưới nắm đấm to lớn của hắn yếu ớt như đậu phụ. Trong khi mở rộng không gian xung quanh, để tầm mắt và không gian của hắn thoải mái với vóc dáng hiện tại, tay phải hắn lại như trước đó, bốp một tiếng hung mãnh vỗ vào cổ Jensen Roderick đã hoàn toàn hóa thú. Dưới chỉ số sức mạnh tuyệt đối 41.2, cho dù là Jensen Roderick đã hoàn toàn hóa thú biến thành người sói cũng khó mà tránh thoát. Bất quá, Jensen Roderick đã mất đi lý trí, giống như dã thú, không ngừng liều mạng giãy giụa, cắn xé, cào cấu Tô Lăng, cũng không ngừng phát ra âm thanh gừ gừ gừ. Đáng tiếc, dưới chỉ số sức mạnh 41.2, lớp phòng ngự bên ngoài của Tô Lăng lại được tăng cường, Jensen Roderick cắn xé, cào cấu căn bản không thể làm Tô Lăng bị thương, thậm chí còn không thể làm sức ra. Mà đối với việc Jensen Roderick cắn xé, cào cấu, Tô Lăng chỉ nắm chặt nắm đấm tay trái, giáng một quyền từ trên xuống vào đầu sói của đối phương. Bốp, cùng với một tiếng vang trầm,
Jensen Roderick sau khi hoàn toàn hóa thú biến thành người sói, phát ra tiếng gừ ư một tiếng, sau đó liền ngất đi. Mà theo sự ngất đi, Jensen Roderick cũng nhanh chóng từ trạng thái người sói co lại với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường, thoái hóa hết thảy đặc điểm thú hóa, khôi phục lại dáng vẻ ban đầu của một người đàn ông da trắng. Jensen Roderick sau khi thoái hóa, trong tay Tô Lăng cao hơn 4 mét, giống như một đứa trẻ. Nhìn Jensen Roderick đang hôn mê, trên mặt Tô Lăng lập tức hiện lên vẻ hứng thú nồng đậm. Giai đoạn thứ hai hẳn là liên quan đến tiến hóa biến dị gen, mấu chốt của loại tiến hóa biến dị này rốt cuộc là gì đây? Liên quan đến giai đoạn 1 của hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này, Tô Lăng đã hoàn thành, bởi vậy, mục tiêu tiếp theo của hắn là nghiên cứu giai đoạn 2. Mà trước đó, hắn đã suy đoán về giai đoạn 2 là có liên quan đến cấp độ gen. Chỉ là, cấp độ gen là phương diện sinh vật vi mô hơn so với tế bào, muốn nghiên cứu cấp độ gen của cơ thể người, cần các loại dụng cụ tinh vi hơn và kỹ thuật liên quan, đồng thời vẫn phải nắm vững một loạt kiến thức về gen. Đây vẫn chỉ là điều kiện cơ bản nhất. Có và nắm vững những điều này mới có tư cách bắt đầu nghiên cứu về gen. Sau đó là những thí nghiệm lặp đi lặp lại, rồi thống kê những thí nghiệm này thành số liệu, tiến hành phân tích chọn lọc. Quá trình này đòi hỏi thời gian rất dài. Đương nhiên, đây là phương pháp nghiên cứu thông thường. Tô Lăng chỉ có thời hạn nhiệm vụ 10 năm, mà bây giờ đã qua hơn 1 năm, hắn cũng không định đi theo hướng nghiên cứu thông thường. Từ thông tin về cuộc đời của Jensen Roderick, người đã phát triển giai đoạn 2 đến hoàn toàn hóa thú, Tô Lăng không phát hiện ra chút liên quan nào đến nghiên cứu khoa học sinh học. Đối phương mở ra giai đoạn 2 là trong lúc sinh tử trốn chạy, gặp phải nguy hiểm cực độ, cuối cùng kích phát năng lực hóa thú. Sau đó, qua nhiều năm không ngừng sử dụng năng lực hóa thú, dần dần quen tay hay việc, phát triển ra năng lực hoàn toàn hóa thú. Nói cách khác, tiến hóa giả giai đoạn 2 cũng không cần phải nghiên cứu giải mã từ cấp độ gen, mà có thể dựa vào bản thân dần dần tìm tòi ra năng lực hóa thú. Tô Lăng hoàn toàn có thể thông qua thẩm vấn tiến hóa giả giai đoạn 2 này, liên quan đến cảm tưởng về cách kích phát năng lực hóa thú, tiến hành thu thập nhiều phương diện, rồi tổng kết ra quy luật, sau đó dựa theo quy luật tiến hóa đã thẩm vấn được, trước hết để bản thân kích phát ra năng lực hóa thú giai đoạn 2, sau đó lại từ trải nghiệm bản thân đối với giai đoạn 2 để suy ngược ra nguyên lý của giai đoạn tiến hóa biến dị này. Đây chính là kế hoạch nghiên cứu của hắn về hệ thống tiến hóa biến dị giai đoạn 2. Nói đơn giản, hắn không cần biết nguyên lý trước, mà có thể cho bản thân nghiệm chứng trước giai đoạn này, sau đó lại từ góc độ bản thân để phân tích, suy ngược ra nguyên lý của giai đoạn tiến hóa biến dị này. Dù sao muốn biết giác quan của cơ thể người ở một trạng thái nào đó, chỉ có bản thân tiến vào trạng thái đó mới rõ ràng nhất. Ngôn ngữ và chữ viết cuối cùng vẫn không bằng trải nghiệm bản thân. Mà hắn cũng không cần phải cân nhắc việc sản xuất hàng loạt tiến hóa giả giai đoạn 2, chỉ cần bản thân hắn hiểu rõ nguyên lý và thêm vào nghiệm chứng là có thể. Bởi vậy, nhìn Jensen Roderick đang hôn mê trên tay, Tô Lăng rất muốn lập tức trở lại căn cứ ở ngoại ô, sau đó bắt đầu thẩm vấn đối phương. Nhưng chuyện ở đây còn chưa xử lý xong, hắn cũng chỉ có thể kìm nén ý nghĩ này, trước tiên xử lý chuyện bên này. Chỉ thấy thân hình cao hơn 4 mét của hắn, nhanh chóng co lại về hình thể bình thường với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường, hắn đã mở trạng thái thiên địa hợp nhất. Bất quá, Tô Lăng sau khi trở về hình thể bình thường, quần áo trên người lại một lần nữa bị rách do thi triển thiên địa hợp nhất. May mắn, đây không phải là lần đầu tiên. Tô Lăng thành thục lấy ra một tấm thẻ vũ khí, quần áo phổ thông, đổi thành một bộ quần áo mới. Lần này, hắn ngẫu nhiên nhận được một bộ vest đen cùng giày da. Thay xong bộ vest đen và giày da, Tô Lăng nắm lấy cổ áo Jensen Roderick đang hôn mê, kéo gã đi về phía cửa sổ mà trước đó hắn đã phi thân vào. Lúc này, cửa sổ sát đất đã vỡ nát, tạo thành một lỗ hổng lớn, gió mạnh không ngừng thổi vào. Tô Lăng đứng trước lỗ hổng đó, quần áo phấp phới, ánh mắt nhìn xuống phía dưới. Trong nhà xưởng phía dưới, đám người của Kim Đảng giờ phút này mới nhao nhao từ 4 phương 8 hướng đổ ra, tụ tập về phía bãi đất trống dưới tòa cao ốc. Trước đó, hắn từ cổng lớn nhà máy nhảy vào, với tốc độ cực nhanh đuổi tới dưới lầu, phi thân lên mấy chục mét, đập nát cửa kính tầng 7 rồi tiến vào, sau đó cùng Jensen Roderick so tài biến thân, cuối cùng hắn đấm cho Jensen Roderick một quyền ngất xỉu. Quá trình này, tuy miêu tả phức tạp, nhưng kỳ thực không tốn bao nhiêu thời gian, không tới 5 phút. Khoảng thời gian này, đối với đám người Kim Đảng phần lớn chỉ là người bình thường, vừa đủ để đám Kim Đảng trong phòng quan sát phát hiện Tô Lăng đánh bay mấy tên bảo an ở cổng, sau đó triệu tập thông báo cho những người khác xuất động. Sau đó, đám người Kim Đảng được triệu tập vừa mới đi ra được mấy bước, liền lập tức bị động tĩnh phát sinh ở tòa nhà văn phòng hấp dẫn. Rồi, nhìn thấy lỗ hổng lớn xuất hiện ở tầng 7 tòa nhà văn phòng, đám người Kim Đảng nhao nhao trợn mắt há hốc mồm, vô thức hướng về phía bãi đất trống phía dưới tòa nhà văn phòng tụ tập, đồng thời bàn tán xôn xao. Đó là cái gì? Vị trí đó hình như là văn phòng của lão đại. Sao lại có thể xuất hiện một cái lỗ lớn như vậy? Giống như bị đạn pháo oanh tạc vậy, nhưng ta vừa rồi không hề nghe thấy tiếng nổ. Mau nhìn, lão đại chạy ra. Không đúng, không phải lão đại. Một đám người Kim Đảng kinh hô khi thấy lỗ hổng lớn xuất hiện ở tầng 7. Bỗng nhiên, có người nhìn thấy một bóng người đi về phía lỗ hổng, còn tưởng rằng là Jensen Roderick. Nhưng trong nháy mắt, liền có người tinh mắt phát hiện, người đi đến lỗ hổng đó không phải là lão đại của bọn họ.
Mà khi đám người Kim Đảng phát hiện người đi đến lỗ hổng không phải Jensen Roderick, đột nhiên, bóng người đứng ở lỗ hổng đó bỗng nhiên thả người nhảy xuống. Vèo, rơi xuống rất nhanh. Oanh, một tiếng vang lớn đột nhiên chuyển đến. Bóng người từ tầng 7 nhảy xuống, hai chân trực tiếp giẫm mạnh xuống đất, khiến mặt đất nứt toác ra một cái hố giống như mạng nhện, vô số đá vụn văng lên. Cảnh tượng này lập tức làm chấn kinh đám người Kim Đảng đang tụ tập phía dưới tòa nhà văn phòng. Tầng 7, đó chính là tầng 7. Cứ như vậy từ tầng 7 nhảy xuống, hai chân đáp đất, đối phương vậy mà không hề hấn gì. Từng người Kim Đảng mở to hai mắt, nhìn về phía bóng người rơi xuống dưới tòa nhà văn phòng. Một thân vest đen dày da, gương mặt châu Á, nhìn qua nhiều lắm là hơn 20 tuổi. Đây chính là cảnh tượng mà đám người Kim Đảng nhìn thấy. Nhưng rất nhanh, bọn hắn bỗng nhiên phát hiện, phía sau thanh niên châu Á này, dường như còn có một bóng người. Ánh mắt vượt qua thanh niên châu Á, đám người Kim Đảng nhìn về phía bóng người phía sau, một lúc sau, tất cả mọi người bỗng nhiên co rút đồng tử. Bóng người phía sau thanh niên châu Á này, lại chính là lão đại của Kim Đảng, Jensen Roderick. Sao có thể? Có người nhịn không được kinh hô. Jensen Roderick một tay thành lập Kim Đảng, trở thành một đại hắc bang ở khu Bronx của New Thành, dựa vào tính cách cẩn thận và chính là thực lực cá nhân vô cùng mạnh mẽ. Bây giờ, trong Kim Đảng, mặc dù không phải tất cả thành viên đều tận mắt chứng kiến thực lực của Jensen Roderick, nhưng phần lớn thành viên gia nhập Kim Đảng từ đầu đều đã chứng kiến qua thực lực thân thể đáng sợ vượt xa người thường của Jensen Roderick. Đó là khả năng tay không bẻ cong ống thép, né tránh đạn, thậm chí là nâng lên một chiếc xe hơi. Trong mắt đông đảo thành viên Kim Đảng, lão đại Jensen Roderick đã là đại biểu cho tồn tại mạnh nhất của nhân loại. Vậy mà giờ đây, lại hôn mê ngã xuống sau lưng một thanh niên châu Á, điều này lập tức khiến rất nhiều thành viên Kim Đảng sùng bái Jensen Roderick sụp đổ tín ngưỡng. Sao có thể, đây chính là lão đại à? Có người không chấp nhận được cảnh tượng trước mắt, thất thần lẩm bẩm. Tô Lăng nhìn thấy rõ biểu cảm của đám người Kim Đảng xung quanh, trên mặt vẫn là một vẻ lạnh nhạt. Đây chính là hiệu quả hắn muốn. Để những người còn lại của Kim Đảng nhìn thấy dáng vẻ Jensen Roderick thua trong tay hắn, đánh tan lòng người của Kim Đảng, thuận tiện cho việc tiếp quản sau này. Chỉ thấy hắn quét mắt đám người Kim Đảng đang chấn động, khó tin hoặc sụp đổ tín ngưỡng, nhàn nhạt mở miệng nói, lão đại của các ngươi tự tiện tập kích biệt thự của ta, đây chính là kết cục của hắn. Các ngươi với tư cách đồng phạm, từ hôm nay trở đi, tất cả mọi người phải làm việc cho ta để đền bù cho sai lầm các ngươi đã phạm phải. Ai dám không nghe hoặc tự tiện bỏ trốn, bức tường này chính là kết cục của các ngươi. Vừa dứt lời, vẻ lạnh lẽo trên mặt Tô Lăng lóe lên, hắn nâng cánh tay lên, trở tay đánh một khuỷu tay vào bức tường cao ốc phía sau lưng. Oanh, nổ vang một tiếng, với thuộc tính lực lượng 27 điểm, một khuỷu tay đánh xuống, trong nháy mắt phá tan bức tường cao ốc phía sau lưng Tô Lăng. Vô số gạch đá vỡ nát rơi xuống, trong chớp mắt tạo ra một lỗ hổng lớn hình bán nguyệt. Cảnh tượng này, một lần nữa làm chấn kinh đám người Kim Đảng xung quanh. Chỉ là một khuỷu tay. Nhìn thấy lỗ hổng lớn do Tô Lăng phá tan, đám người Kim Đảng không khỏi vô thức nhìn lên phía trên, lỗ hổng lớn ở tầng 7 tòa nhà văn phòng. Giờ khắc này, bọn hắn dường như đã hiểu lỗ hổng phía trên xuất hiện như thế nào. Không ai dám nói lời phản đối. Trước sức mạnh phi thường của Tô Lăng thể hiện, đám người Kim Đảng đều trầm mặc, hoặc là nói chấp nhận. Mà ngay khi Tô Lăng chấn nhiếp đám người Kim Đảng ở dưới tòa nhà văn phòng, ở tầng 7 tòa nhà văn phòng, trong văn phòng đầy mảnh thủy tinh vụn và vô số xi măng đá vụn. Một chiếc điện thoại rơi trên đất, lẫn trong đống mảnh thủy tinh và đá vụn, không ngừng rung lên. Cùng với tiếng rung, màn hình điện thoại di động cũng theo đó sáng lên. Một cuộc gọi liên tục gọi đến, trên màn hình điện thoại di động sáng lên, hiển thị một cái tên, Kevin. Màn đêm buông xuống, New Thành lại chìm trong xa hoa trụy lạc, xe cộ tấp nập. Tuy nhiên, cảnh tượng phồn hoa này không liên quan gì đến Tô Lăng. Trong một chiếc xe hơi màu đen đang chạy, Tô Lăng ngồi ở hàng ghế sau, thân tinh lạnh nhạt nhắm mắt dưỡng thần. Ở ghế lái, Bobby, thành viên Kim Đảng chở Tô Lăng đến đây, giống như đang ngồi trên đống lửa, vẻ mặt sợ hãi, cẩn thận thỉnh thoảng liếc nhìn Tô Lăng qua kính chiếu hậu, còn có Jensen Roderick đang hôn mê bên cạnh Tô Lăng. Trong tầm nhìn của hắn chỉ là bị Tô Lăng ép buộc, bất đắc dĩ làm tài xế, lái xe chở Tô Lăng đến cổng nhà máy, đại bản doanh của Kim Đảng. Sau đó, Tô Lăng 2-3 lần đánh bay đám người Kim Đảng đến kiểm tra, liền nhảy vào trong nhà máy. Sau đó, Bobby không biết gì cả. Hắn ở ngoài cổng nhà máy, chỉ nghe thấy một chút âm thanh kính vỡ, sau đó là tiếng bước chân dồn dập và tiếng bàn tán, tiếp theo là một trận âm thanh sụp đổ, dường như có thứ gì đó sụp đổ. Không lâu sau những động tĩnh này, cửa nhà máy liền mở ra. Sau đó, Bobby vốn muốn bỏ trốn, nhưng lại kiêng kỵ thực lực của Tô Lăng và Kim Đảng sau này có thể sẽ truy sát hắn. Đang do dự, liền nhìn thấy Tô Lăng từ cổng nhà máy đi ra, một tay nắm lấy cổ áo một bóng người, kéo đi cùng. Mà bóng người bị kéo đi kia, chính là lão đại của Kim Đảng, Jensen Roderick. Cảnh tượng này lập tức khiến Bobby ngây người. Giờ khắc này, hắn rất muốn vào trong nhà máy, xem rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Đáng tiếc, Tô Lăng không cho hắn cơ hội, trực tiếp lên xe, bảo hắn quay về trang viên biệt thự. Bị ép buộc bởi uy thế của Tô Lăng, hắn chỉ có thể làm theo.
Lúc này, hắn đang lái xe, hướng về tòa trang viên biệt thự lúc đến. Nhưng hai bóng người ở hàng ghế sau lại khiến Bobby ngứa ngáy khó nhịn, vô cùng tò mò trong nhà máy rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì mà tạo ra cảnh tượng huyền ảo này. Tô Lăng đại khái có thể đoán ra suy nghĩ trong lòng của Bobby, thành viên Kim Đảng này. Tuy nhiên, hắn không thèm để ý đến đối phương. Sau khi dùng một phen thủ đoạn đánh tan tín ngưỡng của thành viên Kim Đảng và trấn nhiếp đám người này, Tô Lăng coi như đã hoàn thành xong chuyện lần này. Bắt được Karina, một tiến hóa giả giai đoạn 2, còn có Jensen Roderick, một tiến hóa giả đã phát triển giai đoạn 2 đến hoàn toàn hóa thú, coi như có tài liệu nghiên cứu sơ bộ cho giai đoạn 2 sắp tới. Mặt khác, còn thu phục được Kim Đảng, mặc dù chỉ là tạm thời dùng vũ lực trấn nhiếp, nhưng với thủ đoạn của hắn, muốn triệt để thu phục không phải là vấn đề lớn. Tiếp theo, lợi dụng Kim Đảng làm công cụ, hắn có thể lần lượt triển khai một loạt kế hoạch sau này. Mà trong loạt kế hoạch này, trước hết chính là bắt tiến hóa giả. Kim Đảng với tư cách là hắc bang, khuếch trương địa bàn là chuyện bình thường, mà trong quá trình khuếch trương, vô tình trêu chọc đến tiến hóa giả cũng rất bình thường. Tiến hóa giả nếu có năng lực, rất có khả năng sẽ động thủ, không thể ngồi chờ chết. Như vậy, chỉ cần chờ đám tiến hóa giả này đánh người của Kim Đảng, Tô Lăng, lão đại của Kim Đảng ra tay là chuyện hợp tình hợp lý. Tìm lý do hợp lý để ra tay với tiến hóa giả, không cho tất cả tiến hóa giả ở New Thành liên hợp lại đối phó hắn. Từng bước xâm chiếm tiến hóa giả ở New Thành làm tài liệu nghiên cứu cho các giai đoạn tiếp theo của hắn. Đây là một vòng ngoài trong kế hoạch của hắn. Ngoài ra, tiếp theo chính là bí mật thu thập tình báo. Hắc bang muốn làm ăn, cần phải đả thông các quan hệ với chính phủ New Thành. Mà làm lão đại của Hắc bang sẽ có cơ hội gặp gỡ những nhân vật trong các quan hệ này. Những nhân vật này thường là chính khách trong các đảng phái của quốc gia Eric. Trong thông tin về cuộc đời của những người này, tất nhiên tồn tại không ít góc khuất không thể phơi bày, còn có những chuyện cơ mật và con người của quốc gia Eric. Cái trước có thể giúp Tô Lăng khống chế điểm yếu của những người này, cuối cùng khống chế toàn bộ chính khách các đảng phái của Eric. Còn cái sau có thể giúp Tô Lăng tận dụng tối đa các phương diện khoa học kỹ thuật đỉnh cao và thí nghiệm nghiên cứu nhân thể của Eric, hoàn thành tốt hơn nhiệm vụ chính của trò chơi này và đối phó với 6 đội ngũ người chơi phe đỏ đã ẩn giấu hơn 1 năm qua. Tô Lăng tiến vào thế giới trò chơi này đã hơn 1 năm. Trong hơn 1 năm nay, Tô Lăng tự nhiên cũng lưu tâm đến các diễn đàn tin tức mạng của thế giới này, mong muốn tìm ra 6 đội ngũ người chơi phe đỏ, trừ Leon, người chơi cấp S. Phe đỏ mặc dù có 6 đội ngũ người chơi, nhưng sau khi tiến vào trò chơi, người chơi không có phương thức liên lạc bên ngoài thế giới này. Cho nên, 6 đội ngũ người chơi phe đỏ muốn liên hợp lại đối phó hắn, trước tiên phải tìm thấy nhau. Mà trong thế giới trò chơi tương tự như thế giới thực này, phương pháp tìm kiếm người chơi thuận tiện nhất, tất nhiên là đăng tin trên internet. Lợi dụng internet, đăng một số chuyện hoặc câu nói chỉ có người ở thế giới thực mới biết, tuyên truyền rộng rãi, rất dễ dàng có thể tìm thấy đội ngũ người chơi cùng phe. Đương nhiên, làm như vậy cũng sẽ bị phe địch tìm thấy. Trong phe xanh của Tô Lăng, chỉ có hắn và bánh bao lớn, cho nên Tô Lăng không cần tìm kiếm đội ngũ người chơi cùng phe. Trong trò chơi này, chỉ có 6 đội ngũ người chơi phe đỏ cần tìm người chơi cùng phe. Mà Tô Lăng dựa vào điểm này, nên thỉnh thoảng sẽ lưu tâm đến các diễn đàn tin tức mạng chính của thế giới này, tìm kiếm các thông tin liên quan đến người chơi. Nhưng cuối cùng, Tô Lăng không tìm thấy đội ngũ người chơi phe đỏ khác. Đối với điều này, Tô Lăng cũng không nghĩ ngợi gì nhiều. Trận danh chiến là một lối chơi mới sau khi phiên bản được cập nhật, người chơi tự nhiên muốn làm quen trước. Lại thêm đội ngũ người chơi phe đỏ, theo phân tích của Tô Lăng, hơn phân nửa đều là người chơi cấp S dẫn đầu, còn lại ít nhất cũng là người chơi cấp A dẫn đầu. Cấp bậc này đã là cao thủ danh xứng với thực. Những người chơi cao thủ khi đến thế giới này, suy nghĩ đều rất thống nhất. Đó chính là trước tiên cẩn thận, phát triển một phen rồi tính. Giống như Tô Lăng khi mới vào trò chơi, đã gặp Leon. Giữa hai bên thiết lập liên hệ, Tô Lăng có thể nhìn trộm một lần hành động của đối phương. Mà đối phương sau khi rời khỏi căn cứ, trong hơn 1 năm nay, căn bản không hề tìm kiếm người chơi phe đỏ hoặc quân địch phe xanh, mà là bỏ ra 1 tuần lễ, tìm hiểu thông tin về thân phận của mình, sau đó giống như cư dân bản địa của thế giới này, không ngừng leo lên vị trí cao trong lĩnh vực của mình. Bây giờ, đối phương đã từ một tên lính đội đột kích săn báo, thăng cấp quân hàm, trở thành một trung úy. Đừng coi thường một trung úy, quân hàm này so với lính thường, chênh lệch 6 cấp bậc quân hàm sĩ quan, 5 cấp bậc quân hàm chuẩn úy. Rất nhiều binh lính, cả đời chỉ có thể ở trong quân hàm binh sĩ, sĩ quan. Chỉ có những người có chút bối cảnh và bản lĩnh mới có thể vượt qua, thăng lên quân hàm cấp úy. Mà Leon chỉ tốn hơn 1 năm, từ một lính thường thăng lên trung úy, thủ đoạn đã là phi thường không tầm thường. Tô Lăng trong hơn 1 năm nay vẫn luôn chú ý đến động thái của đối phương, chứng kiến đối phương vì leo lên mà làm ra tất cả chuẩn bị, trong lòng chỉ có một cảm khái, đó là không hổ là người chơi cấp S. Bởi vậy, đối với việc 5 đội ngũ người chơi phe đỏ khác im hơi lặng tiếng, Tô Lăng cũng không thấy kỳ quái. Ước chừng 5 đội ngũ người chơi phe đỏ này, trong hơn 1 năm nay, đều đang lặng lẽ phát triển, để bản thân nhận được sự trợ giúp lớn nhất từ thế lực của thế giới này. Mà Tô Lăng biết rõ điểm này, còn thỉnh thoảng lưu tâm đến thông tin tìm người trên các diễn đàn mạng lớn, là để đề phòng vạn nhất. Không còn nghi ngờ gì nữa, trong trò chơi này, ngoại trừ những người chơi có độ khó tổng hợp thấp, còn lại 6 người đều là cao thủ.
Những người chơi cao thủ này rất có khả năng chơi trò tâm lý, cược tâm tính của Tô Lăng, người chơi duy nhất của phe xanh. Ngay từ đầu trò chơi đã bắt đầu tìm kiếm đội ngũ người chơi cùng phe, sau đó tiến hành liên hợp. Đương nhiên, nếu đối phương thật sự đăng tin tìm kiếm, sẽ có khả năng rất lớn bị Tô Lăng nhìn thấy, từ đó bại lộ thân phận. Tất cả mọi người đều là cao thủ, sẽ không có người phạm sai lầm cấp thấp ngu xuẩn như vậy. Cũng chính là xuất phát từ tư duy thưởng thức cơ bản này, cho nên đối phương rất có thể sẽ có người cược một ván tâm tính. Đương nhiên, cũng có thể là sẽ không cược. Dù sao cũng phải xem tư duy tâm lý đang ở tầng nào. Tô Lăng vì đề phòng vạn nhất nên lựa chọn lưu ý, dù sao hắn không cần giống như Leon, phải chấp hành các loại hành động lập công và chạy quan hệ để leo lên vị trí cao. Lại thêm có năng lực toàn chi, loại chuyện này không tốn của Tô Lăng bao nhiêu thời gian. Về phần kết quả, có phát hiện tự nhiên là tốt, không có phát hiện cũng không quan trọng. Mang tâm tính như vậy, cho nên Tô Lăng đối với kết quả không có phát hiện hiện tại, trong lòng không hề cảm thấy thất vọng. Mà bây giờ, có kim đảng làm công cụ, lại thêm Tô Lăng đã đích thân nghiệm chứng thuộc tính cơ thể của biến cực hạn giai đoạn 1 trong hệ thống biến dị tiến hóa của thế giới này được tăng lên trên diện rộng, hắn cũng có thể bắt đầu hành động nhằm vào đội ngũ người chơi phe đỏ. Nghĩ tới đây, Tô Lăng thu suy nghĩ lại, nhưng đầu nhìn về phía đệm ghế bên cạnh, Jensen Roderick đang cuộn tròn trong trạng thái hôn mê. Đợi hỏi thăm ra cảm giác hóa thú giai đoạn 2, liền có thể an bài hắn đi tiêu hao đạo cụ của Leon. Ý nghĩ này hiện lên trong lòng Tô Lăng, ánh mắt của hắn dần dần rời lên, nhìn ra ngoài cửa sổ xe. Ngoài cửa sổ, ánh đèn neon chiếu vào mặt hắn, lúc sáng lúc tối. Trong màn đêm, chiếc xe hơi màu đen của Tô Lăng dần dần lái rời khỏi New Thành, hướng về ngoại ô. Thùng thùng, đông đông đông. Trong màn đêm trên bãi cỏ, một chiếc xe lóe đèn pha dừng lại. Ở phía trước xe, dưới ánh đèn chiếu sáng, hai bóng người đi tới một chỗ trên bãi cỏ, sau đó một trong hai bóng người dùng chân gõ một đoạn tiết tấu lên bãi cỏ. Một lát sau, bang một tiếng, dưới bãi cỏ mở ra một cánh cửa sắt hình vuông, người bên trong nhìn thấy hai bóng người đứng cạnh lối vào, thở phào nhẹ nhõm hô to, "Tiến sĩ, ngài đã về rồi." Người mở cửa này, không ai khác chính là Nha. Mà hai bóng người đứng cạnh lối vào, tự nhiên chính là Tô Lăng và Bobby, thành viên kim đảng phụ trách lái xe dẫn đường. Cho dù trong đầu Nha, tiến sĩ có ấn tượng vô địch, nhưng trước khi chưa trở về, vẫn khiến hắn không cách nào an tâm. Bây giờ thấy tiến sĩ trở về, Nha lập tức yên tâm, tâm tình bình tĩnh lại, Nha lúc này mới chú ý tới Tô Lăng còn ôm một người trên tay. Người này là một người đàn ông da trắng, nhìn chừng 40 tuổi, đang ở trạng thái hôn mê. Nha khẽ động trong lòng, liên tưởng đến việc Tô Lăng đi tìm lão đại của đám người này để báo thù cho Matthew ba người. Nha chần chừ nói, tiến sĩ, người này là lão đại của bọn họ. Tô Lăng nhàn nhạt gật đầu. Người hắn mang theo chính là Jensen Roderick. Thân là tiến hóa giả đã phát triển giai đoạn 2 đến hoàn toàn hóa thú, Jensen Roderick kỳ thật đã tỉnh lại một lần trên đường trở về. Nhưng đáng tiếc, gã và Tô Lăng đã phát sinh liên hệ, một lần hành động đều bị Tô Lăng nhìn trộm. Khi đối phương tỉnh lại, năng lực trong đầu Tô Lăng liền phản hồi động thái tỉnh lại của đối phương, thế là Tô Lăng liền thuận tay bồi thêm một kích, một lần nữa đánh cho đối phương hôn mê bất tỉnh. Matthew ba người bọn họ thế nào? Sau khi trả lời câu hỏi của Nha, Tô Lăng liền hỏi. Đồng thời, hắn cũng bước chân kéo Jensen Roderick đi về phía thang lầu dẫn vào tầng hầm. Nha thấy thế, vội vàng tránh đường, đồng thời kích động trả lời, ba người bọn họ quả nhiên như tiến sĩ nói, vẫn còn phản ứng sinh mệnh. Trước đó Nha và Tiểu Điệp còn tưởng rằng Matthew ba người đã chết, thương tâm không thôi. Nhưng Tô Lăng trước khi rời đi, kiểm tra cẩn thận tình hình của ba người, nói ba người vẫn chưa chết. Sau đó liền đem ba người đến tầng hầm ngâm trong dung dịch dinh dưỡng và mở các thiết bị tương ứng, dùng cái này để ngăn Nha và Tiểu Điệp. Hiện tại, trong đầu Tô Lăng, năng lực vẫn đang phản hồi tình hình của Matthew ba người, hắn hỏi chẳng qua là làm cho Nha thấy mà thôi. Còn có phản ứng sinh mệnh là tốt rồi. Nghe xong câu trả lời của Nha, Tô Lăng gật đầu, sau đó đi vào tầng hầm. Đến tầng hầm, hắn trực tiếp kéo Jensen Roderick đi về phía khoang dinh dưỡng cuối cùng. Mà hai bên lối đi, những tên xã hội đen và tội phạm bị hắn nhốt, cùng với các thành viên kim đảng, thấy cảnh này. Những kẻ chưa từng gặp, không biết Jensen Roderick thì không có phản ứng gì lớn, chỉ cho rằng lại bắt được một tên lưu manh hoặc tội phạm. Nhưng những tên xã hội đen và tội phạm nhận ra Jensen Roderick, còn có các thành viên kim đảng bị giam giữ, lại từng người chấn kinh. Đây không phải kim đảng, lão đại của kim đảng sao? Vậy mà ngay cả lão đại của kim đảng cũng bị bắt. Trách không được ta ban ngày cảm thấy người phụ nữ bị giam kia quen mắt, đó không phải là tình nhân của lão đại kim đảng sao? Từng tên xã hội đen và tội phạm bị nhốt, nhịn không được kinh ngạc. Mà xung quanh, các thành viên kim đảng bị nhốt, nhao nhao buồn bã hô lên, lão đại. Những thành viên kim đảng bị nhốt này đều nhận ra người bị Tô Lăng kéo vào chính là lão đại của kim đảng, Jensen Roderick. Cho dù ban ngày, sau khi chứng kiến thực lực mà Tô Lăng thể hiện, bọn họ đã rơi vào tuyệt vọng sợ hãi, trong lòng đã cảm thấy cho dù là lão đại cũng rất có thể không phải là đối thủ của quái vật này. Nhưng khi sự thật bày ra trước mắt, lão đại của bọn họ thật sự bị bắt cùng, trong lòng bọn họ không khỏi vẫn là một trận bi thương. Ngược lại, Karina bị nhốt riêng, không có phản ứng gì lớn. Là một tiến hóa giả,
cô hiểu rõ nhất thực lực khủng bố của Tô Lăng. Bởi vậy, ngay từ đầu cô đã rõ ràng, Jensen tuyệt đối không thể là đối thủ của quái vật này, cho dù là sau khi hoàn toàn hóa thú cũng không thể. Cho nên, đối với việc Jensen Roderick bị bắt cùng, cô không quá kinh ngạc. So với việc kinh ngạc Jensen cũng bị bắt, cô lo lắng hơn về vận mệnh sắp tới của mình. Tô Lăng nhìn thấy rõ biểu cảm của các thành viên Kim Đảng xung quanh, vẻ mặt vẫn lạnh nhạt như cũ, nhưng trong lòng lại rất hài lòng. Phía đại bản doanh Kim Đảng, hắn đã dùng việc Jensen Roderick thua để đánh tan tâm lý của các thành viên Kim Đảng ở đó, bên này đương nhiên cũng phải làm lại một lần. Khi thấy đạt được hiệu quả mình muốn, Tô Lăng liền đi tới một phòng giam còn trống, ném Jensen Roderick đang hôn mê vào. Sau đó, hắn đi tới cuối hành lang, trước dãy khoang dinh dưỡng. Tầng hầm này có tổng cộng 10 khoang dinh dưỡng, hiện tại ngoại trừ một khoang, 9 khoang còn lại đều đã ở đầy. Ngoài Matthew, Herbeck, Wade 3 người, 6 khoang còn lại đều là những người sống sót sau thí nghiệm điện giật trước đó của Tô Lăng, trong đó có bánh bao lớn. Bởi vì tố chất cơ thể đều là người bình thường, thuộc tính thể lực chỉ có khoảng 1 điểm, cho nên cơ thể của bánh bao lớn và 6 người sống sót này, cho dù có dung dịch dinh dưỡng hỗ trợ chữa trị, cũng cần một thời gian rất dài để từ từ hồi phục. Không giống Tô Lăng, trước khi điện giật, thuộc tính thể lực đã cao tới hơn 18 điểm, điện giật một lần, không mấy ngày liền hoàn toàn hồi phục. Bánh bao lớn và những người khác, cho tới hôm nay hơn 1 tháng trôi qua, vẫn chưa hoàn thành chữa trị, tỉnh lại. Đối với điều này, Tô Lăng cũng không thèm để ý, dù sao nghiên cứu giai đoạn 1 của hắn đã hoàn thành. Tiến sĩ, ngài đã về rồi. Khi Tô Lăng đi tới trước khoang dinh dưỡng, Tiểu Điệp kích động đến rơi nước mắt nhìn hắn, nói, Matthew 3 người bọn họ thật sự không chết. Ngài mau nhìn cơ thể bọn họ, rất nhiều chỗ thỉnh thoảng còn cử động. Ân, ta thấy rồi. Nhìn thấy dáng vẻ vui mừng kích động của Tiểu Điệp, Tô Lăng mỉm cười đáp. Nhưng Tiểu Điệp sau khi kích động vui mừng, lại lo lắng nhìn 3 người Matthew đang ngâm trong khoang dinh dưỡng, giống như 3 khối than đen, nói, tiến sĩ, 3 người bọn họ mặc dù còn sống, nhưng ngài nói bọn họ còn có thể khôi phục lại hình dáng ban đầu không? Dứt lời, Tiểu Điệp ánh mắt đầy mong đợi nhìn về phía Tô Lăng. Tô Lăng nhìn ánh mắt mong chờ của Tiểu Điệp, trịnh trọng gật đầu trả lời, nhất định sẽ. Đây kỳ thực cũng là bước tiếp theo, là sự ngụy trang để hắn chuyên tâm nghiên cứu tiến hóa giả giai đoạn 2. Một vị tiến sĩ vì con nuôi của mình, lâm vào nghiên cứu nhân thể điên cuồng. Thật là một lý do tốt. Coi như bên ngoài không hiểu, nhưng ít ra trong mắt Nha và Tiểu Điệp, chắc chắn có thể hiểu được những hành vi có chút khác người của hắn sau này, thậm chí còn có khả năng chủ động giúp đỡ hắn. Tất cả những điều này đều nằm trong kế hoạch của hắn. Tiến sĩ, tiếp theo chúng ta làm gì? Giọng nói của Nha đột nhiên vang lên. Cùng với tiếng nói, Nha và Bobby, thành viên Kim Đảng lái xe cho Tô Lăng, cũng đi tới cuối lối đi nhỏ, phía khoang dinh dưỡng. Sau khi nhường đường cho Tô Lăng vào, Nha không lập tức đi theo, mà ở bên ngoài, nhìn chằm chằm Bobby, đợi đối phương khóa xe và tắt đèn xong, mới nhìn chằm chằm đối phương cùng đi vào. Nghe được câu hỏi của Nha, Tô Lăng quay đầu nhìn hắn, hơi trầm ngâm, sau đó trả lời, trước đem hắn giam lại, sau đó 2 người các ngươi cùng ta đi lên, chúng ta báo cảnh sát. Báo cảnh sát? Nghe được lời Tô Lăng, Nha, Tiểu Điệp và cả Bobby đều kinh ngạc. Trong đám người ở đây, kinh nghiệm đều không tầm thường, Nha và Tiểu Điệp từ nhỏ ở cô nhi viện, sau đó lại bị viện trưởng độc ác của cô nhi viện bán cho cơ sở nghiên cứu nhân thể phi pháp. Còn Bobby, thành viên Kim Đảng, là một tên xã hội đen. Trong lòng bọn họ, đối với cảnh sát, pháp luật đều tự nhiên không có khái niệm và sự tin tưởng. Trong quan niệm của Nha và Tiểu Điệp, nếu như những thứ này có ích, bọn họ đã không phải lưu lạc đến cô nhi viện, càng sẽ không bị bán cho cơ sở nghiên cứu nhân thể phi pháp làm vật thí nghiệm. Bởi vậy, cho dù bây giờ rời khỏi căn cứ đó đã hơn 1 năm, thông qua mạng lưới cũng tiếp xúc với các loại thông tin của thế giới này, biết rất nhiều điều mà người bình thường nên biết. Nhưng kỳ thực quan niệm của bọn họ không thay đổi nhiều. Khổ cực có thể khiến người ta nhanh chóng trưởng thành, mà hoàn cảnh lớn lên lại có thể tạo nên quan niệm tư duy của một người. Nha, Tiểu Điệp và cả 3 người Matthew có hoàn cảnh lớn lên như vậy, quan niệm tư duy tự nhiên khác với người bình thường. Đây kỳ thực cũng là lý do Tô Lăng không đưa 5 đứa trẻ đến trường, mà mời giáo viên đến trang viên biệt thự, tiến hành giáo dục tại nhà. Để 5 đứa trẻ không có khái niệm pháp luật, hơn nữa còn có cường độ thân thể gấp 5 đến 7 lần người bình thường đến trường, không chừng sẽ gây ra bao nhiêu chuyện. So với 2 người, Bobby, tên xã hội đen này, còn có quan niệm pháp luật hơn bọn họ. Chẳng qua, vì bản thân lăn lộn trong hắc bang, cùng cảnh sát là quan hệ mèo và chuột, lúc này mới mâu thuẫn, không tin tưởng cảnh sát. Cho nên, khi nghe Tô Lăng muốn báo cảnh sát, 3 người trong lúc nhất thời có chút không kịp phản ứng. Báo cảnh sát làm gì? Đây là nghi hoặc trong lòng 3 người. Tô Lăng không giải thích, mà ánh mắt nhàn nhạt nhìn về phía Bobby. Bobby thấy vậy, lúc này mới hiểu ra, câu trước đem hắn giam lại mà Tô Lăng nói lúc đầu, hắn chỉ là chính mình. Thế là, hắn vội vàng cười nịnh, giơ tay lên, nói, tôi tự làm, tôi tự làm. Nói xong, hắn tự giác mở một phòng giam không có người ở bên cạnh lối đi, sau đó chủ động đi vào, khóa kỹ cửa phòng giam. Thấy đối phương tự giác nhốt mình lại, Tô Lăng lúc này mới thu hồi ánh mắt, nhìn về phía Nha và Tiểu Điệp, nói, đi thôi. Nói xong, liền dẫn đầu bước đi ra ngoài.
Nha và Tiểu Điệp thấy vậy, vội vàng đi theo. Rất nhanh, ba người từ tầng hầm trở lại bãi cỏ. Tô Lăng từ tốn nói, lát nữa các ngươi không cần nói gì, ai hỏi các ngươi cũng đừng trả lời. Nha và Tiểu Điệp nghe vậy, nhìn nhau, mặc dù không hiểu rõ, nhưng tin tưởng Tô Lăng, cuối cùng hai người vẫn gật đầu. Sau đó, Tô Lăng liền gọi điện báo cảnh sát. Báo cảnh sát xong, hắn còn gọi điện cho tòa báo địa phương của New Thành. Hắn làm như vậy, kỳ thực rất đơn giản. Báo cảnh sát là để lắng lại sự kiện lần này, lưu lại manh mối với cảnh sát, tránh bị cảnh sát New Thành điều tra, phát hiện tầng hầm bí mật. Chỉ cần lưu lại manh mối, cảnh sát muốn điều tra bí mật, liền phải cân nhắc xem Tô Lăng có kiện bọn họ không. Người có thể mua được một trang viên biệt thự như vậy, chắc chắn là người có tiền. Mà người có tiền ở Eric, không nói muốn làm gì thì làm, nhưng tuyệt đối là cảnh sát không muốn trêu chọc. Còn tìm truyền thông là để cân bằng các loại truy hỏi của cảnh sát sau này, thuận tiện lợi dụng vụ tập kích lần này, xem có thể câu được sự chú ý của đội ngũ người chơi phe đỏ hay không. Sau khi làm xong, Tô Lăng liền rời chiếc xe đỗ trên bãi cỏ, sau đó cùng Nha và Tiểu Điệp trên xe chờ đợi. Vì là ngoại ô, lại thêm hiện tại là buổi tối, cảnh sát New Thành gần đến nửa đêm mới đến. So ra, ngược lại truyền thông của tòa báo New Thành đến nhanh hơn. Có truyền thông của tòa báo ở đó, cảnh sát sau khi kiểm tra trang viên biệt thự bị đốt cháy thành một mảnh đen kịt, phát hiện trong trang viên biệt thự có rất nhiều mảnh đạn pháo, ý thức được sự tình không đơn giản. Nhưng bọn họ chấp pháp vẫn rất văn minh. Sau khi hỏi Tô Lăng, Nha, Tiểu Điệp ba người mấy lần, đều không moi ra được thông tin hữu ích gì, bọn họ cũng chỉ có thể ghi lại sự việc ở đây vào hồ sơ, sau đó rời khỏi nơi này. Sau khi bọn họ rời đi, truyền thông của tòa báo cũng đi theo. Vụ việc nơi này bị tập kích, cứ như vậy xem như bỏ qua. Đợi cảnh sát New Thành và truyền thông của tòa báo mà Tô Lăng tìm đến đều đi, Tô Lăng lại dẫn Nha và Tiểu Điệp quay trở lại tầng hầm. Sau đó, hắn nói với Nha và Tiểu Điệp, muốn chữa trị tốt cho Matthew ba người bọn họ, y học hiện đại gần như không thể, chỉ có thể xuất phát từ hướng tiến hóa giả. Ban ngày hôm nay, các ngươi cũng nhìn thấy người phụ nữ kia hóa thú rồi chứ? Nói xong, Tô Lăng nhìn về phía các phòng giam dọc hai bên hành lang, phòng giam giam giữ Karina. Nha và Tiểu Điệp nghe vậy, nhao nhao gật đầu. Ban ngày, bọn họ đã thấy được cảnh Karina hóa thú rồi bỏ chạy. Ngoài ra, bọn họ kỳ thực hơn một năm trước, còn ở trong căn cứ nghiên cứu nhân thể phi pháp kia, đã thấy qua chúa tể hội Andy, đặc biệt nạp, Wendy Gray, hai tiến hóa giả hóa thú. Người phụ nữ kia hóa thú có thể mọc ra lông tơ và móng vuốt, mà khi giải trừ hóa thú, lại khôi phục thành hình dáng người ban đầu. Đây hẳn là tiến hóa giả giai đoạn 2. Tô Lăng sau khi Nha và Tiểu Điệp gật đầu, mặt không biểu cảm nói, Matthew ba người bọn họ muốn khôi phục như ban đầu, chỉ có thể đột phá đến giai đoạn 2 trên con đường tiến hóa, phát triển ra năng lực hóa thú rồi biến trở lại, như vậy mới có thể khôi phục như ban đầu. Không thì, chỉ có thể phẫu thuật cấy ra, nhưng như vậy không nói đến nguy cơ nhiễm trùng, coi như phẫu thuật có thể thành công, bọn họ cũng không khôi phục được dáng vẻ ban đầu, chỉ thành người không ra người, quỷ không ra quỷ. Cho nên, ta sau này phải bắt đầu nghiên cứu làm thế nào để đột phá giai đoạn 2 của tiến hóa giả. Trong quá trình này có lẽ sẽ làm ra một số chuyện khác người, cũng có thể khiến các ngươi nhớ lại một số hồi ức không tốt. Ta nói rõ ràng với các ngươi trước, các ngươi nếu như không chấp nhận được, tốt nhất hiện tại nói với ta sẽ cho các ngươi một khoản tiền, sau đó sắp xếp các ngươi rời đi, đi nơi khác hoặc quốc gia khác bắt đầu cuộc sống mới. Mọi người từ nay về sau mỗi người một ngả, riêng phần mình mạnh khỏe. Sau khi bỏ qua phương diện xã hội của sự kiện tập kích, Tô Lăng cuối cùng cũng tiết lộ những việc phải làm sau này với Nha và Tiểu Điệp. Bất quá, dưới sự chuẩn bị tầng tầng của hắn, lời nói này tràn đầy hương vị vừa đấm vừa xoa. Quả nhiên, sau khi hắn vừa dứt lời, Nha và Tiểu Điệp liền kích động. Tiến sĩ, ngài coi chúng ta là người nào? Nha kích động nói, là ngài đã cứu chúng ta ra khỏi căn cứ, cho chúng ta sinh mệnh lần thứ 2. Là ngài hơn một năm nay, không kể đến việc bồi dưỡng, còn huấn luyện chúng ta. Lúc này, chúng ta sao có thể đi? Huống chi, Matthew ba người bọn họ cũng là đồng bạn đã huấn luyện chung với chúng ta hơn một năm. Cho dù có qua một chút không thoải mái, nhưng bây giờ chúng ta sao có thể bỏ mặc bọn họ? Tiểu Điệp ở bên cạnh cũng rưng rưng nước mắt nói, tiến sĩ, đừng bỏ rơi chúng ta có được không? Nhìn hai người đang kích động, trên mặt không biểu cảm của Tô Lăng dần dần trở nên dịu dàng. Chỉ thấy hắn xoa đầu Tiểu Điệp, sau đó lại vỗ vai Nha, gật đầu nói, tốt, vậy chúng ta cùng nhau đồng tâm hiệp lực cứu Matthew ba người bọn họ. Nghe được lời Tô Lăng, Nha và Tiểu Điệp liền vội vàng gật đầu, cùng nhau trả lời, tốt. Đến đây, Tô Lăng coi như đã chuẩn bị tâm lý cho hai người về những hành vi tiếp theo, cũng vừa đấm vừa xoa giữ chân hai người. Sau đó, Tô Lăng liền dặn dò hai người đêm nay ở phòng hầm chăm sóc tốt cho Matthew ba người. Còn hắn thì mang theo Karina và Jensen Roderick, hai tiến hóa giả đã phát triển giai đoạn 2, rời khỏi tầng hầm, không ngừng nghỉ đi đến phòng thí nghiệm nằm dưới sân golf. Đêm khuya, New Thành, khu Manhattan. Một buổi tiệc rượu chỉ có quan chức quyền quý mới có thể tham gia ở tầng cao nhất của tòa nhà cao tầng New Thành kết thúc. Dưới lầu tòa nhà cao tầng New Thành, một người đàn ông da trắng tóc vàng, dáng người thẳng tắp, tướng mạo tuấn lãng, âu phục phẳng phiu, đang bị một người phụ nữ da trắng mập mạp, nặng hơn 300 cân, mặc một chiếc váy dạ hội cực kỳ rộng, kéo tay từ trong đại sảnh khách sạn ở tầng 1 đi ra.
Giữa hai người rất thân mật, hơn nữa còn đều là người đàn ông da trắng tóc vàng chủ động trêu chọc, khiến cho người phụ nữ da trắng mập mạp cười khúc khích. Rất nhanh, hai người liền đi đến ven đường, một chiếc Lincoln đã sớm chờ sẵn ở đó. Người đàn ông da trắng tóc vàng lịch sự mở cửa xe phía sau cho người phụ nữ mập mạp và làm một tư thế mời. Người phụ nữ mập mạp thẹn thùng chen chúc một hồi lâu mới ngồi vào trong xe, sau đó thâm tình nói với người đàn ông da trắng tóc vàng, "Tạm biệt, Benjamin." Người đàn ông da trắng tóc vàng được gọi là Benjamin khẽ cười, đóng cửa xe, hơi cúi người chào nói, "Tạm biệt, công chúa của ta." Lời nói này một lần nữa khiến người phụ nữ mập mạp trong xe cười duyên không ngớt. Sau đó, chiếc xe Lincoln khởi động, dần dần lái đi. Mà sau khi chiếc xe Lincoln đi xa, trên mặt người đàn ông da trắng tóc vàng dần dần lộ ra vẻ chán ghét rõ ràng. Sau đó, người đàn ông da trắng tóc vàng thành thục lấy ra một bình xịt cồn từ trong túi áo, vừa xịt lên cánh tay bị người phụ nữ mập đụng qua, vừa lẩm bẩm, cuối cùng cũng thông qua người phụ nữ mập này, đạt được chức vụ nội các ở chỗ cha cô ta, không sai biệt lắm cũng có thể bắt đầu tìm kiếm chiến hữu. Người đàn ông da trắng tóc vàng này, không ai khác chính là người chơi cấp S, Leon. Có thể chỉ dùng 1 năm thời gian, từ một lính thường leo lên đến quân hàm trung úy. Hắn dựa vào đương nhiên không chỉ là năng lực bản thân không ngừng hoàn thành nhiệm vụ lập công, mà còn có quan hệ sâu rộng. Đó chính là một lần trong nhiệm vụ, đã cứu con gái của một nhân vật lớn trong nội các. Mặc dù con gái của nhân vật lớn trong nội các này nặng hơn 300 cân, nhưng vì leo lên cao, tích lũy thế ở thế giới này, hắn cuối cùng đã chọn chịu nhục. Mà ngay trong buổi tiệc rượu vừa rồi, hắn cuối cùng đã thông qua cha của người phụ nữ mập kia, tiến vào nội các trong chính phủ Eric hiện tại. Bây giờ, thế của hắn tích lũy cũng không sai biệt lắm, tiếp theo chính là tìm kiếm đội ngũ người chơi phe đỏ khác. Bất quá, cụ thể muốn tìm kiếm như thế nào, vẫn là phải bàn bạc kỹ hơn. Ta hiện tại có 2 tấm thẻ định vị, nhưng thẻ định vị cần phải biết ID mới có thể định vị, ta cũng không biết ID của đội ngũ người chơi phe đỏ, và ta cũng không thể đem tấm thẻ chân quý như vậy dùng để tìm kiếm bọn họ, phải nghĩ biện pháp khác. Người chơi duy nhất của phe xanh chắc chắn là 2 người đứng đầu bảng xếp hạng, như vậy đầu tiên có thể loại trừ việc tìm kiếm thông qua sự kiện hoặc câu nói của quốc gia họ. Có thể đăng một số sự kiện hoặc câu nói của quốc gia của những người chơi cao thủ có thứ hạng thấp hơn ta, đội ngũ người chơi phe đỏ khác, đại khái đều là người chơi có thứ hạng không cao hơn ta. Bất quá, cho dù là như vậy cũng phải cẩn thận, phải tìm chút hacker, tạo nhiều máy tính ma làm bàn đạp, sau đó mới đăng tin. Rất nhanh, Leon trong lòng đã có chủ ý. Dưới sân golf, phòng thí nghiệm, soạt, soạt, 2 chậu nước đổ vào. Jensen Roderick và Karina, sau khi được đưa đến đây, liền bị ném xuống đất, dần dần tỉnh lại. Hai người đầu tiên là ngây ngốc một lúc, nhưng rất nhanh liền nhớ lại những chuyện xảy ra trước khi hôn mê, sau đó trong nháy mắt bật dậy. Karina là kiểm tra trên người trước, phát hiện quần áo trên người đều nguyên vẹn, cơ thể cũng không có gì khác thường. Cô thở phào một hơi đồng thời, lại khó tránh khỏi có chút thất vọng, đồng thời trong lòng nổi lên một chút nghi hoặc. Trong ký ức cuối cùng trước khi cô hôn mê, là Tô Lăng đi vào phòng giam giữ cô, sau đó dưới sự chất vấn của cô, không nói lời nào đánh ngất xỉu cô. Cô vốn cho rằng mình sẽ bị giết, kết quả lại không, điều này khiến cô thở phào nhẹ nhõm. Còn thất vọng là cô còn tưởng rằng đối phương sẽ cưỡng ép làm cô, kết quả cũng không, điều này khiến cô, kẻ mộ cường, trong lòng lại có chút mất mát. Mà cuối cùng nghi hoặc là đối với cảnh vật xung quanh. Cô phát hiện, nơi mình đang ở dường như không phải là căn phòng dưới đất kia, mà là một phòng thí nghiệm khác. Điều này không khỏi khiến cô vô thức bắt đầu dò xét xung quanh. So với cô, Jensen Roderick thuần túy hơn nhiều. Sau khi tỉnh lại, Jensen Roderick liền cảnh giác quan sát bốn phía, nhưng sau đó phát hiện Karina và Tô Lăng đang đứng đối diện hai người bọn họ. Cho dù lúc cuối cùng hoàn toàn hóa thú, đã mất đi lý trí, nhưng giờ phút này Jensen Roderick lại rất tỉnh táo. Sau khi phát hiện được đưa đến một môi trường xa lạ như vậy, gã liền rõ ràng, gã e rằng sau khi hoàn toàn hóa thú cũng không phải là đối thủ của thanh niên châu Á trước mắt này. Bởi vậy, gã sau khi nhìn thấy Tô Lăng, không có động thủ trước, mà ánh mắt nhìn chằm chằm Tô Lăng, cảnh giác dò hỏi, nơi này là đâu? Đây là phòng thí nghiệm của ta. Nghe được câu hỏi của Jensen Roderick, Tô Lăng nhẹ nhàng trả lời. Hắn không có trói buộc hai người, bởi vì với thực lực của hắn, không cần thiết. Ngươi đem chúng ta đến đây làm gì? Nghe Tô Lăng trả lời, Jensen Roderick lại cảnh giác dò hỏi. Mà vấn đề này cũng thu hút sự chú ý của Karina ở bên cạnh. Cô cũng tò mò, Tô Lăng đưa bọn họ đến đây làm gì? Làm gì? Tô Lăng nghe vậy, cười khẩy một tiếng, thân sắc trêu tức nhìn hai người, nói, nơi này đã là phòng thí nghiệm, đưa các ngươi đến đây, đương nhiên là bắt các ngươi làm thí nghiệm. Lời vừa nói ra, sắc mặt Karina và Jensen Roderick bỗng nhiên hoàn toàn thay đổi. Nhiều năm trước, Jensen và Karina cũng chỉ là người bình thường. Cho đến một ngày, bọn họ tối sầm mắt, đợi đến khi tỉnh lại, đã trở thành cái gọi là vật thí nghiệm. Mỗi ngày đều bị lôi ra làm các loại thí nghiệm nhân thể, ngày qua ngày trải qua tra tấn. Trong khoảng thời gian u ám đó, hai người đều đã nghĩ đến việc tự sát, nhưng kết quả cuối cùng là bọn họ ngay cả tự sát cũng không làm được. Bây giờ, bọn họ đã trốn khỏi sở nghiên cứu nhiều năm, từ lang thang đến lão đại hắc bang, từ nghèo khó phải nhịn đói mấy ngày liền, đến cuộc sống xa hoa,
các loại hưởng thụ đỉnh cấp. Bọn họ đều dần dần trải qua. Bởi vậy, bọn họ tự nhận không còn có hoàn cảnh ác liệt nào có thể đánh bại bọn họ, khiến bọn họ cúi đầu. Nhưng bây giờ, một câu nói của Tô Lăng lại khiến bọn họ trong nháy mắt tỉnh giấc từ cơn ác mộng nhiều năm trước, khoảng thời gian u ám bị chôn giấu sâu trong đáy lòng, nhưng kỳ thực chưa từng quên. Giờ khắc này, bóng ma trong lòng Jensen và Karina triệt để bùng nổ. Hai người giống như bị dẫm phải đuôi mèo, toàn thân trong nháy mắt xù lông. Một luồng nhiệt huyết liều mạng dâng lên đại não, khiến trên người hai người trong khoảnh khắc tiến vào trạng thái hóa thú. Lông tơ trên người mọc ra, móng tay trở nên sắc nhọn như móng vuốt thú, ánh mắt nhìn Tô Lăng tràn đầy quyết tuyệt. Bọn họ tuyệt đối không muốn quay lại cuộc sống không chịu nổi trước kia. Cho dù là bị giết chết tại chỗ, cũng tuyệt đối không muốn. Tô Lăng nhìn hai người xù lông đồng thời chuẩn bị liều mạng, liền biết những lời này đã đâm trúng chỗ đau sâu nhất trong lòng hai người. Hai người bây giờ mặc dù đã trở thành lão đại và cao tầng của Kim Đảng, nhưng khoảng thời gian tuổi trẻ bị coi là vật thí nghiệm tra tấn, vẫn là vết đâm sâu nhất trong lòng hai người. Điểm này, Tô Lăng, kẻ đã nhìn trộm thông tin về cuộc đời của hai người, hiểu rõ. Mà hắn, chính là cố ý kích thích vết gai này. Nguyên nhân cũng rất đơn giản, hắn đang vận dụng kỹ xảo đàm phán. Thế giới trước khi hắn xuyên qua, có một điển cố là một phòng toàn người, ngươi thấy ngột ngạt, muốn mở một cửa sổ, những người trong phòng có thể tranh cãi, cuối cùng không đồng ý. Nhưng nếu như ngươi ngay từ đầu nói quá khó chịu, muốn lật tung nóc phòng, như vậy những người trong phòng rất có thể sẽ khuyên ngươi không bằng mở một cửa sổ. Đây chính là lợi dụng tâm lý, hai điều tệ hại thì chọn điều ít tệ hơn. Tô Lăng nếu như ngay từ đầu nói ra mục đích thực sự, để hai người phối hợp hắn, nói ra cảm ngộ về năng lực hóa thú giai đoạn 2, hai người sợ rằng sẽ coi đây là vốn liếng, muốn đàm phán với Tô Lăng. Nhưng bây giờ, Tô Lăng trực tiếp vạch trần bóng ma tâm lý sâu nhất trong lòng hai người, nói muốn bắt hai người làm thí nghiệm, liền lập tức chạm tới giới hạn trong lòng hai người, khiến hai người dâng lên quyết tâm không nhượng bộ, liều chết đến cùng. Lúc này hắn nếu lùi một bước, như vậy hai người đối với việc nói ra cảm ngộ về năng lực hóa thú giai đoạn 2, đại khái sẽ không mâu thuẫn như vậy. Chỉ thấy Tô Lăng khi hai người xù lông chuẩn bị liều mạng, lời nói xoay chuyển, nhíu mày nói, bất quá, bắt các ngươi làm thí nghiệm, trong thời gian ngắn cũng không nghiên cứu ra được bí ẩn của giai đoạn 2 hóa thú, không cứu được ba đứa trẻ của ta. Nói đến đây, hắn đưa tay nắm cằm, dường như rơi vào trầm tư. Jensen và Karina đang chuẩn bị liều mạng nghe vậy khẽ giật mình, hai người nhìn nhau, đều ngửi thấy một tia hy vọng sống. Nếu như không phải không còn lựa chọn nào khác, không ai muốn chết. Jensen và Karina hai người mặc dù có thể liều mạng vì không muốn quay lại khoảng thời gian u ám đã từng, nhưng nếu có cơ hội sống tốt hơn, bọn họ tự nhiên cũng không muốn liều mạng. Nhất là khi bọn họ biết rõ cho dù liều mạng cũng chưa chắc đánh thắng được Tô Lăng. Tiến sĩ, nếu như ngài chỉ muốn nghiên cứu ra năng lực hóa thú giai đoạn 2 của tiến hóa giả, cứu ba đứa trẻ của ngài, giữa chúng ta không cần phải nháo đến mức liều mạng. Jensen tỉnh táo mở miệng nói, chúng ta có thể đem kinh nghiệm phát triển hóa thú giai đoạn 2 của bản thân, nói cho ngài biết giai đoạn 2 của tiến hóa giả là chuyện gì xảy ra, chỉ cần ngài thả chúng ta. Mặc dù trong lòng gã rất kỳ quái, trong trí nhớ của gã, khi gã nhận được điện thoại của đối phương không phải nói ba đứa trẻ đã chết sao? Sao bây giờ lại phải cứu ba đứa trẻ? Đương nhiên, gã sẽ không hỏi những câu hỏi ngu ngốc như vậy, đã đối phương đã nói như vậy, gã tự nhiên sẽ không truy cứu những chuyện cho gã một chút hy vọng sống. Ngược lại Karina ở bên cạnh, trên mặt không có vẻ khác thường, bởi vì bị giam giữ ở phòng hầm, cô đã nhìn thấy ba người cháy bị ngâm trong khoang dinh dưỡng kia, biết là chuyện gì xảy ra. Chỉ nghe cô phụ họa nói, không sai, cái kia, tiến sĩ đúng không? Lần này thật sự là chúng ta đã làm sai trước, chỉ cần ngài không bắt chúng ta làm thí nghiệm, chúng ta nhất định sẽ dốc toàn lực phối hợp ngài nghiên cứu tiến hóa giả giai đoạn 2. Nghe được lời của hai người, Tô Lăng đang trầm tư liếc nhìn hai người, mắt lộ ra hung quang nói, các ngươi là đang ra điều kiện với ta. Các ngươi hiện tại có tư cách gì ra điều kiện với ta? Cùng với tiếng nói, thân hình Tô Lăng bỗng nhiên lóe lên, nhanh như chớp chuyển đến vị trí giữa hai người. Bốp, bốp, hai tiếng vang nhỏ truyền đến. Tô Lăng với tốc độ mà Jensen và Karina hai người không kịp phản ứng, hai tay, mỗi tay một người, bóp cổ hai người, nhấc hai người lên không trung, quát, hai người các ngươi tập kích trang viên của ta, khiến ba đứa trẻ của ta bị bỏng thành như vậy, bây giờ còn muốn ra điều kiện với ta. Ta nói cho hai người các ngươi biết, phối hợp ta nghiên cứu bí ẩn hóa thú giai đoạn 2 của tiến hóa giả để cứu bọn họ, là các ngươi phải làm. Đây là ta đang cho các ngươi cơ hội chuộc tội. Dứt lời, hắn tại chỗ xoay người, ném hai người ra hai bên, đập vào bức tường kim loại xung quanh phòng thí nghiệm. Đông, đông, hai tiếng kim loại vang lên, Jensen và Karina đập vào bức tường kim loại, sau đó ngã xuống. Khụ khụ, hai người ho khan hai tiếng, vô thức lấy tay xoa cổ bị bóp. Vừa rồi, bọn họ đã trải nghiệm thực lực của Tô Lăng một cách trực quan và tỉnh táo nhất. Với thuộc tính lực lượng và nhanh nhẹn 27 điểm, lại thêm khoảng cách quá gần, hai người không ở trạng thái hóa thú căn bản không kịp phản ứng. Đồng thời, khi bị bóp cổ nhấc lên, tay của Tô Lăng như kìm sắt, bọn họ căn bản không lay chuyển được. Chỉ ở trạng thái người bình thường, đã có thực lực khủng bố như vậy, thật đáng sợ. Trong lòng hai người lập tức dâng lên một trận cảm giác bất lực. Trước thực lực như vậy, bọn họ căn bản không có chỗ trống để phản kháng. Đi,
Hai người các ngươi đi theo ta. Khi hai người cảm thấy bất lực trước thực lực của Tô Lăng, ngươi đã ném hai người đi, lại mở miệng, từ tốn nói. Dứt lời, hắn liền bước đi về phía khu nhà giam của phòng thí nghiệm. Có sự chấn nhiếp về thực lực này, Jensen và Karina trong lúc nhất thời cũng không nảy sinh được bất kỳ dị tâm nào, đành phải đứng dậy, đi theo Tô Lăng. Đi vào hành lang khu nhà giam, Tô Lăng thao tác một phen bên cạnh một phòng giam, mở ra một cánh cửa kim loại của phòng giam bí mật. Nhưng sau đó thần sắc hờ hững nói với Karina, ngươi đi vào trước, ta muốn tách ra hỏi các ngươi về kinh nghiệm và cảm ngộ của tiến hóa giả giai đoạn 2. Hắn trực tiếp nói thật ra việc phải dùng tâm lý học tù nhân, hỏi hai người, tránh cho một trong hai người nói dối. Karina và Jensen nghe xong, lại khẽ giật mình, vô thức nhìn nhau. Hai người từ sau khi bị Tô Lăng bắt, không có cơ hội giao lưu riêng, đồng thời Tô Lăng cũng là sau khi đưa hai người đến đây, mới đưa ra việc muốn nghiên cứu bí ẩn hóa thú giai đoạn 2 của tiến hóa giả. Bởi vậy, hai người căn bản không có cơ hội thông đồng. Mà bây giờ, Tô Lăng lại trực tiếp nói rõ muốn tách ra hỏi hai người, chính là cảnh báo hai người đừng nói dối. Dưới ánh mắt nhìn chằm chằm của Tô Lăng, Karina và Jensen đối mặt, cuối cùng cũng không dám nói gì. Karina ngoan ngoãn đi vào phòng giam bí mật. Két, cùng với một âm thanh, cửa kim loại đóng lại. Karina trong phòng giam bí mật, trong nháy mắt liền cảm thấy âm thanh bên ngoài trở nên cực kỳ nhỏ, rất khó nghe được. Mà sau khi đóng kỹ Karina, Tô Lăng lại mở một cánh cửa phòng giam bí mật khác, để Jensen đi vào, bản thân hắn cũng đi theo vào. Tiếp theo, dưới sự cách ly kép, Tô Lăng hỏi Jensen Roderick, nguyên lão đại kim đảng, về kinh nghiệm và cảm ngộ phát triển năng lực hóa thú giai đoạn 2. Sau khi đối phương nói xong, hắn liền rời khỏi phòng giam bí mật của Jensen, đi đến phòng giam bí mật của Karina, hỏi vấn đề tương tự. Một tiếng sau, Tô Lăng một mình từ khu phòng giam bí mật đi ra, trên mặt có vẻ suy tư. Vừa đi, hắn vừa lẩm bẩm, Karina và Jensen Roderick, hai người này kích phát năng lực hóa thú giai đoạn 2 đều là khi bị sở nghiên cứu trước kia truy sát, gặp phải nguy cơ sinh tử cực kỳ nguy hiểm, kích phát năng lực hóa thú. Theo hai người miêu tả, bọn họ lúc đó đều là cảm thấy trong khoảnh khắc sắp chết, tư duy và giác quan trong nháy mắt chậm lại, trong đầu hiện lên rất nhiều hồi ức, sau đó ý thức sau khi nhớ lại xong, chìm vào bóng tối. Tiếp theo, trong bóng tối cảm nhận được một luồng dục vọng vô cùng mãnh liệt dâng lên, sau đó, bọn họ liền kích phát năng lực hóa thú giai đoạn 2. Mà sau khi lợi dụng năng lực hóa thú giai đoạn 2 chạy trốn, bọn họ ban đầu không thể khống chế năng lực hóa thú, là theo thời gian dần dần lớn lên mới tự nhiên nắm giữ. Quá trình này sao lại giống như bản năng trưởng thành của sinh vật? Chẳng lẽ sau khi kích phát cấp độ gen, kỳ thực giống như kích phát bản năng của sinh vật có gen đó, theo trưởng thành tự nhiên có thể nắm giữ? Nhưng nếu là như vậy, vì sao Jensen Roderick có thể hoàn toàn hóa thú, nhưng Karina chỉ có thể sơ bộ hóa thú? Từ Jensen Roderick và Karina, Tô Lăng đã hỏi ra được kinh nghiệm và cảm ngộ tương tự. Kết hợp với thông tin về cuộc đời của hai người, Tô Lăng xác nhận hai người đều không nói sai. Bất quá, cùng điều kiện kích phát, Jensen Roderick có thể hoàn toàn hóa thú nhưng Karina lại không thể, điều này có chút kỳ quái. Bất đắc dĩ, Tô Lăng lại cẩn thận xem xét thông tin về cuộc đời của Jensen Roderick và Karina, so sánh hai người sau khi kích phát năng lực hóa thú giai đoạn 2, những năm qua này, có gì khác biệt trong thông tin về cuộc đời. Rất nhanh, Tô Lăng liền có phát hiện, Tô Lăng phát hiện, điểm khác biệt giữa Jensen Roderick và Karina sau khi kích phát năng lực hóa thú là Jensen Roderick sẽ đọc sách khi nhàn rỗi, tìm hiểu rất nhiều thông tin và kiến thức ở các lĩnh vực. Còn Karina, sở thích lớn nhất hàng ngày là đi dạo phố mua sắm, các loại hưởng thụ xa hoa. Ngoài ra, Jensen Roderick sẽ hàng năm, khi em trai Kevin Roderick nghỉ về, cùng em trai Kevin luyện tĩnh công. Phát hiện này không khỏi khiến Tô Lăng khẽ động trong lòng. Nếu như nói điểm khác biệt lớn nhất giữa Jensen Roderick và Karina, hẳn là trong những năm sau khi kích phát năng lực hóa thú, Jensen Roderick không ngừng tiến bộ, thông minh hơn rất nhiều. Còn có, em trai của gã dường như có chút vấn đề. Trong thông tin về cuộc đời của Jensen Roderick, Tô Lăng sớm đã thấy gã có một người em trai tên là Kevin Roderick. Chỉ bất quá, Kevin này kém Jensen mười mấy tuổi, là sau khi Jensen bị bắt làm vật thí nghiệm, cha mẹ gã trong mắt mất đi, sau đó mới sinh ra. Mà Kevin này không có kinh nghiệm bị cơ sở nghiên cứu nhân thể phi pháp bắt làm vật thí nghiệm giống như Jensen. Nói cách khác, đối phương không phải là tiến hóa giả. Chính vì điểm này, Tô Lăng mới không quan tâm quá nhiều đến Kevin này. Sau khi Jensen Roderick trốn thoát và kích phát năng lực hóa thú giai đoạn 2 của tiến hóa giả, bắt đầu lăn lộn trong hắc bang ở New Thành, có chút thành tựu, liền gánh vác chi phí học tập của em trai. Bây giờ, em trai du học ở quốc gia cổ phương Đông, hàng năm nghỉ hè mới trở về. Mà sau khi trở về, liền yêu cầu Jensen cùng luyện tĩnh công. Jensen ban đầu từ chối, nhưng không chịu nổi sự thỉnh cầu không ngừng của Kevin, cuối cùng luyện một lần. Mà sau khi luyện một lần, Jensen phát hiện, cái gọi là tĩnh công này, dường như thật sự có thể khiến tâm linh bực bội của gã được yên tĩnh, thế là liền không còn mâu thuẫn. Ngoài ra, cuộc đời của Jensen Roderick không khác biệt lớn so với Karina, dù sao hai người coi như hoạn nạn có nhau, sau khi trốn khỏi cùng một sở nghiên cứu, liền ở cùng nhau rất lâu, hàng ngày cơ bản đều ở cùng nhau,
bọn họ cũng chỉ có đối phương mới có thể chịu đựng được cường độ cơ thể của nhau để tiến hành vận động mạnh. Đương nhiên, sau khi biết sự khác biệt và cảm ngộ về năng lực hóa thú giai đoạn 2 của Jensen Roderick và Karina, Tô Lăng bây giờ nhìn người em trai không đáng chú ý này của Jensen Roderick, liền phát hiện đối phương có chút không đơn giản. Jensen có thể nắm giữ năng lực hoàn toàn hóa thú trước Karina, rất có khả năng là từ việc không ngừng đọc sách học tập trong những năm này, còn có cái gọi là tĩnh công mà em trai hắn dẫn theo cùng luyện. Nguyên lý bên trong rốt cuộc là gì, có lẽ chỉ có thử luyện cái tĩnh công này mới biết được. Nghĩ vậy, Tô Lăng không do dự nữa, lập tức trong phòng thí nghiệm, ngồi xếp bằng xuống. Năng lực bản thân toàn chi có thể nhìn thấy những sự việc liên quan đến cuộc đời của một người, bao gồm làm gì, nói gì, nghe gì, chỉ nhìn gì, vân vân. Nói cách khác, Jensen cùng em trai Kevin luyện tĩnh công lúc làm động tác gì, còn có khẩu quyết, hắn đều rõ ràng. Từ thông tin về cuộc đời của Jensen Roderick, hắn đã học được môn tĩnh công mà hai người luyện. Lúc này, Tô Lăng liền theo trình tự đã thấy trong thông tin về cuộc đời của Jensen Roderick, bắt đầu tu luyện môn tĩnh công đến từ quốc gia cổ phương Đông của thế giới này. Cũng ngay khi hắn tu luyện tĩnh công, tại kinh đô sân bay của quốc gia cổ phương Đông xa xôi, một người đàn ông da trắng thanh niên, thân hình cao lớn, tóc vàng mắt xanh, đang nhíu mày leo lên chuyến bay về nước. Kevin, còn đang phiền não vì anh trai cậu không nghe máy sao? Trên chuyến bay, khi Kevin nhíu chặt chân mày, đi về hướng khoang hạng nhất, đi trước mặt hắn, một người phụ nữ da vàng mặc bộ quần áo luyện công màu xám rộng rãi, tướng mạo phổ thông, nhưng khí chất bình thản, không quay đầu lại, nhưng lại phảng phất nhìn thấy vẻ mặt nhíu chặt lông mày của Kevin, ấm giọng hỏi. Người phụ nữ da vàng này bề ngoài nhìn không ra tuổi tác, giống hơn 20 lại có chút giống hơn 30, mặc trên người bộ quần áo luyện công màu xám. Nếu là người thường mặc, bao nhiêu sẽ không hợp với hoàn cảnh khoang hạng nhất, nhưng cô mặc vào lại không có cảm giác này. Bởi vì, cô tự thân dường như mang theo một loại khí chất bình hòa, trong từng cử chỉ đều lộ ra vẻ tự nhiên, không bị ảnh hưởng bởi các yếu tố bên ngoài. Nghe được lời của người phụ nữ này, Kevin nhíu mày gật đầu, dùng tiếng nói lưu loát của quốc gia cổ phương Đông trả lời, đúng vậy. Tĩnh Văn sư tỷ có lẽ không hiểu rõ anh trai tôi, anh ấy có kinh nghiệm có chút đặc thù, cho nên trong tình huống bình thường, anh ấy sẽ không chủ động gọi điện thoại cho tôi. Nhưng rạng sáng hôm nay, anh ấy gọi cho tôi một cuộc, nhưng không đợi tôi nghe máy, anh ấy liền dập máy, sau đó khi tôi gọi lại, bên kia không có ai nghe máy. Lại sau đó, điện thoại liền tắt máy, hẳn là hết pin. Dựa vào sự hiểu biết của tôi về anh ấy rất có thể đã gặp chuyện gì. Hai, anh trai tôi nửa đời trước sống rất khổ, sau đó lại gánh vác tất cả chi tiêu của gia đình tôi, còn đưa tôi đến bên này du học. Vừa nói, hai người vừa đi đến chỗ ngồi khoang hạng nhất đã đặt trước của mình. Người phụ nữ da vàng được gọi là Tĩnh Văn sư tỷ, thân sắc vẫn bình thản, không có chút không kiên nhẫn, lặng lẽ nghe Kevin kể về sự bất hạnh và vất vả của anh trai hắn. Rất nhanh, máy bay bắt đầu cất cánh, Kevin vẫn thao thao bất tuyệt kể chuyện. Mãi cho đến khi kể rất lâu, kể đến mệt mỏi, Kevin ngủ say trên ghế mới dừng lại. Mà trong quá trình hắn kể, âm thanh không hề cố ý đè thấp, những người xung quanh không có một ai ngắt lời, bảo Kevin nói nhỏ. Bởi vì không biết bắt đầu từ khi nào, hành khách và nhân viên phục vụ trong khoang hạng nhất, ánh mắt đều trở nên đờ đẫn. Thân thể phảng phất máy móc làm những việc trong tay, nhưng ánh mắt lại đờ đẫn không có chút linh động, phảng phất như con rối. Sau khi Kevin ngủ say trên ghế, Tĩnh Văn sư tỷ ở bên cạnh lúc này mới lộ ra vẻ suy tư, không coi ai ra gì lẩm bẩm. Sư phụ từng nói trên người dị tộc này có chút cơ duyên tử khí thần bí, cho nên thu hắn làm tục gia đệ tử, mà hôm qua, sư phụ nói cơ duyên tử khí trên người dị tộc này nồng đậm lên, mà hôm nay dị tộc này liền đến từ biệt, chuẩn bị trở về Eric, xem ra phần cơ duyên này ứng với anh trai của dị tộc này. Chỉ là không biết Eric bên kia sẽ có cơ duyên gì. Tự nói đến đây, lông mày người phụ nữ khẽ nhíu, nhưng rất nhanh liền giãn ra. Ngay sau đó, vẻ mặt và khí chàng của cô lại khôi phục lại vẻ bình thản. Sau đó, liền thấy cô nâng một tay lên, búng một tiếng, búng tay. Theo âm thanh búng tay vang vọng khoang máy bay, một lúc sau, ánh mắt đờ đẫn của tất cả hành khách và nhân viên phục vụ trong khoang hạng nhất cùng nhau trở nên linh động. Bọn họ vẫn tiếp tục những việc đang làm, nhưng trong ký ức không có bất kỳ ký ức nào liên quan đến việc Tĩnh Văn sư tỷ lắng nghe Kevin kể chuyện. Ký chủ luyện tập Thanh Tĩnh công tiến vào trạng thái nhập định, dự tính sau 2 giờ tinh thần sẽ được tăng trưởng nhẹ. Khi Tô Lăng bắt đầu tu luyện cái gọi là tĩnh công, rất nhanh, giác quan của hắn liền tiến vào một trạng thái yên tĩnh. Cũng ngay khi hắn tiến vào trạng thái này, trong đầu hắn, năng lực bản thân toàn chi lập tức nổi lên dòng thông tin phản hồi này. Cũng bởi vì dòng thông tin này, hắn lập tức thoát khỏi trạng thái nhập định, mở mắt. Trạng thái nhập định dự tính 2 giờ sau tinh thần sẽ được tăng trưởng nhẹ. Tô Lăng vẻ mặt suy tư. Đối với thông tin này, Tô Lăng không quá kinh ngạc, chỉ cảm thấy hợp tình hợp lý. Jensen và Karina sau khi kích phát năng lực hóa thú, điểm khác biệt duy nhất chính là đọc rất nhiều sách, tìm hiểu rất nhiều kiến thức ở các lĩnh vực khác, lại có là luyện thanh tĩnh công cùng em trai Kevin. Nói cách khác, Jensen sở dĩ có thể khống chế hoàn toàn hóa thú nhanh hơn Karina là bắt nguồn từ điểm khác biệt này. Hiện tại, hắn đích thân nghiệm chứng điểm khác biệt này quả thật có hiệu quả không tầm thường, cơ bản liền đóng quan tài định luận. Đọc sách có thể khiến người ta thông minh hơn, mà luyện thanh tĩnh công cũng có thể tăng trưởng tinh thần,
Mặc dù tinh thần trong đó tạm thời không thể định nghĩa, nhưng tổng thể mà nói, trí tuệ có tác dụng cực kỳ quan trọng đối với việc khống chế tiến độ năng lực hóa thú. Kết luận này được đưa ra, khiến Tô Lăng nhớ tới thông tin thu hoạch được ở thế giới trò chơi trước. Cơ thể và trí tuệ có mối quan hệ ngàn vạn sợi. Không thể để bất kỳ bên nào quá cường thịnh, phải ngang bằng, không thì sẽ xảy ra chuyện. Mà đạo lý này, ở thế giới này hiển nhiên cũng thông dụng. Tiến hóa giả kích phát năng lực hóa thú giai đoạn 2, cường độ cơ thể tăng lên quá nhiều, liền sẽ mất lý trí. Mà sau khi trở nên thông minh hơn, lại có thể khống chế năng lực hóa thú vượt trội hơn so với các tiến hóa giả khác. Điều này một lần nữa nghiệm chứng sự hỗ trợ lẫn nhau giữa cơ thể và trí tuệ. Bất quá, đối với khái niệm mơ hồ về trí tuệ này, Tô Lăng trong lòng vẫn có nghi hoặc. Trong tìm tòi nghiên cứu trước đó của hắn, thuộc tính trí lực chỉ là tăng cường phản ứng thần kinh và tốc độ vận chuyển trí nhớ, không phải khiến người ta thông minh hơn. Trên thực tế, thông minh kỳ thực càng là hình thức tư duy khi suy nghĩ. Trên lý luận cơ bản này, trí tuệ hẳn là không đơn thuần chỉ đại biểu cho thuộc tính tốc độ vận chuyển trí nhớ và phản ứng thần kinh. Nghĩ tới đây, Tô Lăng bỗng nhiên khẽ động trong lòng. Luyện môn Thanh Tĩnh Công này tăng trưởng tinh thần, hẳn là không phải chỉ thuộc tính trí lực, mà là một loại thuộc tính mới. Suy đoán này vừa ra, Tô Lăng lúc này không thể chờ đợi được nữa, lại ngồi xếp bằng xuống, bắt đầu tu luyện Thanh Tĩnh Công mong muốn nghiệm chứng suy đoán này. Rất nhanh, hắn lại giác quan trở nên yên tĩnh, tiến vào trạng thái nhập định. Ký chủ luyện tập Thanh Tĩnh Công tiến vào trạng thái nhập định, dự tính sau 2 giờ tinh thần sẽ được tăng trưởng nhẹ. Trong đầu, năng lực bản thân toàn chi lại phản hồi dòng thông tin giống nhau. Lần này, Tô Lăng không để ý tới nữa, tiếp tục duy trì trạng thái nhập định. Thời gian từng chút trôi qua. Rất nhanh, 2 giờ liền trôi qua. Tô Lăng trong trạng thái nhập định, đột nhiên nheo mắt, đáy mắt hắn bỗng nhiên bắn ra 2 dòng thông tin về động thái trò chơi. Ký chủ đã duy trì trạng thái nhập định 2 giờ, thuộc tính tinh thần cộng 0.01. Chúc mừng người chơi Tô Lăng kích hoạt thuộc tính tinh thần. Ân. 2 dòng thông tin động thái trò chơi này bắn ra, trong nháy mắt lại khiến Tô Lăng thoát khỏi trạng thái nhập định. Hắn lúc này nhìn về phía cột bảng thuộc tính của bản thân. Thuộc tính: lực lượng 27.47, nhanh nhẹn 27.22, thể lực 25.93, trí lực 3, tinh thần 1.01. Trong cột thuộc tính, thình lình có thêm một mục thuộc tính tinh thần. Quả nhiên không phải thuộc tính trí lực, mà là một loại thuộc tính mới. Nhìn thuộc tính tinh thần xuất hiện trong cột thuộc tính, Tô Lăng trong lòng đoán đã được nghiệm chứng. Về phần chỉ số thuộc tính tinh thần 1.01, Tô Lăng có kinh nghiệm khi tạo nhân vật trò chơi trước đó, ngược lại không cảm thấy kỳ quái. Chỉ số thuộc tính 1 hẳn là cũng giống như 4 thuộc tính ban đầu khác, đại biểu cho đơn vị giá trị của một người bình thường. Còn 0.01 phía sau là hắn luyện Thanh Tĩnh Công 2 giờ tăng trưởng. Quả nhiên rất nhỏ. Tính toán như vậy, nói cách khác, một ngày luyện 20 tiếng Thanh Tĩnh Công thuộc tính tinh thần mới có thể tăng 0.1. Nhìn như không tệ, 200 giờ, hơn 8 ngày liền có thể tăng một thuộc tính tinh thần, nhưng trên thực tế lại không thể tính như vậy. Người không thể 20 tiếng đều dùng để luyện Thanh Tĩnh Công, vẫn phải ăn cơm, ngủ, làm việc. Tô Lăng mặc dù không cần làm việc, nhưng hắn còn có rất nhiều việc khác phải xử lý, không thể toàn bộ dùng để luyện môn Thanh Tĩnh Công này. Mặt khác, trạng thái nhập định không phải là ngủ, loại kia không hề hay biết thoáng chốc liền qua mấy giờ, mà là ý thức thanh tỉnh, có thể cảm nhận được tình hình xung quanh và thời gian trôi qua. Thậm chí, ở trong trạng thái này, giác quan ở trạng thái yên tĩnh, đối với những cảm thụ này càng thêm rõ ràng, từ đó cũng dẫn đến càng thêm dài dằng dặc. Giống như thời học sinh, trong phòng học đi học, một loại cảm giác tinh thần một ngày bằng một năm. Ở trong trạng thái này, cần định lực cực kỳ lớn mới có thể duy trì trạng thái, bởi vì quá trình này khá là khô khan. Đương nhiên, đối với điểm này, Tô Lăng ngược lại không có cảm thấy gì quá khó chịu, dù sao khi hắn ở trạng thái người thực vật, cũng đã quen với thời gian dài dằng dặc trôi qua dưới trạng thái ý thức thanh tỉnh này. Nhưng dưới những điều kiện hạn chế này, kỳ thực tu luyện Thanh Tĩnh Công để tăng trưởng thuộc tính tinh thần là rất chậm. Người bình thường, một ngày có thể tu luyện đủ 2 giờ, tăng trưởng 0.01 thuộc tính tinh thần đã rất lợi hại. Huống chi, người trên thế giới này không giống như người chơi, có thể thông qua thông tin động thái của hệ thống trò chơi, nhìn thấy rõ ràng sự tăng trưởng của chỉ số thuộc tính. Dưới tình huống không có số liệu tiến bộ rõ ràng làm động lực, người bình thường muốn kiên trì được là rất khó. Mà cho dù người chơi như Tô Lăng có thể nhìn thấy sự tăng lên của chỉ số thuộc tính, nhưng cũng không thể đem thời gian và tinh lực đều dùng vào việc này. Đầu tiên, Tô Lăng phải đảm bảo tình hình hoàn thành nhiệm vụ, sau đó mới tăng chỉ số thuộc tính lên mức độ lớn nhất, không thể lẫn lộn đầu đuôi. Không thì, không có độ hoàn thành nhiệm vụ, ở thế giới này có tăng bao nhiêu chỉ số thuộc tính cũng không mang ra được. Tiếp theo, Tô Lăng trước mắt đối với tác dụng của thuộc tính tinh thần này tạm thời còn chưa biết, cần phải tìm tòi. Về phần cuối cùng, dĩ nhiên chính là đội ngũ người chơi phe đỏ, hắn không thể ngồi xem không quản. Nếu không, theo 6 đội ngũ người chơi phe đỏ mượn trợ lực thành lập thế ở thế giới trò chơi này càng lúc càng lớn, hắn hậu kỳ muốn đối phó sẽ càng phiền phức. Tổng hợp những yếu tố này, Tô Lăng sau khi nghiệm chứng thuộc tính tinh thần và thuộc tính trí lực không phải là cùng một loại thuộc tính, liền không tiếp tục tu luyện nữa, mà lấy điện thoại ra. Tút tút tút, sau khi ấn một dãy số điện thoại, Tô Lăng liền gọi đi. Nhưng rất nhanh, đầu bên kia điện thoại liền truyền đến một giọng nói, "Xin chào,
Số điện thoại quý khách vừa gọi hiện đang tắt máy. Tắt máy. Tô Lăng nhíu mày, lại bấm mấy lần, nhưng kết quả đều giống nhau. Điều này không khỏi khiến hắn suy tư, sao lại có thể tắt máy? Số điện thoại hắn gọi là từ thông tin trong cuộc đời của Jensen Roderick, nhìn thấy số điện thoại của em trai gã, Kevin Roderick. Sau khi phát hiện Kevin Roderick lại biết thanh tĩnh công, loại công pháp tăng lên thuộc tính tinh thần này, liền muốn thông qua việc gọi điện thoại trực tiếp nhất, khiến đối phương biết đến sự tồn tại của hắn, từ đó phát sinh liên quan, sau đó nhìn trộm thông tin về cuộc đời của đối phương. Hắn muốn xem đối phương thông qua con đường nào thu được thanh tĩnh công, đồng thời cũng muốn biết nội tình của đối phương, để bản thân trong lòng có tính toán. Nhưng điện thoại của đối phương lại tắt máy. Đây là trùng hợp hay là cố ý? Nếu như chỉ là trùng hợp thì tốt, nhưng nếu như là cố ý, Tô Lăng không tiếp tục nghĩ sâu. Bởi vì hắn chợt nhớ tới trước đó tại đại bản doanh Kim Đảng, hắn từ mặt đất bay vọt đến tầng 7, đập vỡ cửa kính, bóp cổ Jensen Roderick. Lúc ấy, Jensen Roderick hình như đang gọi điện thoại. Mà đối tượng gã gọi điện thoại chính là em trai gã, Kevin Roderick. Trước đó, đối phương là biết hắn đã đến cửa đại bản doanh Kim Đảng. Biết rõ hắn đã đến cửa đại bản doanh, đại chiến sắp đến, vẫn lựa chọn gọi điện thoại ra ngoài. Như vậy mục đích của cuộc điện thoại này rất rõ ràng, không phải tìm kiếm sự giúp đỡ mạnh mẽ, chính là sắp xếp đường lui hoặc là hậu sự. Tô Lăng nghiêng về cái sau hơn, bởi vì trong thông tin về cuộc đời của Jensen Roderick mà hắn xem xét, em trai Kevin Roderick của gã không biểu hiện ra có năng lực đặc thù gì. Đối phương gọi cuộc điện thoại này cho em trai, như vậy cơ bản có thể xác định là sắp xếp đường lui hoặc là hậu sự. Chỉ có gọi cho người khác mới có thể là cầu viện. Nhưng dưới năng lực bản thân toàn tri, Tô Lăng biết được một lần hành động của đối phương, tự nhiên liền loại bỏ khả năng này. Bất quá, Tô Lăng chỉ có thể nhìn trộm thông tin về cuộc đời của Jensen Roderick, không thể nhìn thấy em trai gã, cho nên hắn có chút nghi ngờ, mình không gọi được điện thoại của đối phương, có khả năng hay không là do đối phương thiết lập, không cho phép các cuộc gọi lạ gọi đến. Nghĩ vậy, Tô Lăng lúc này chuẩn bị khởi hành đi đại bản doanh Kim Đảng, lấy điện thoại của Jensen Roderick, dùng điện thoại của Jensen Roderick gọi cho đối phương xem sao. Bất quá, trước đó, hắn phải xử lý một chút Jensen Roderick và Karina đang bị giam giữ. Chỉ thấy hắn đứng dậy, lại trở lại phòng giam bí mật của phòng thí nghiệm, sau đó mở cửa phòng giam bí mật giam giữ hai người, thả hai người ra. Sau đó, trước vẻ mặt đề phòng và nghi hoặc của hai người, hắn thản nhiên nói, ta có thể thả các ngươi đi, chỉ cần các ngươi giúp ta làm một việc. Nghe được lời Tô Lăng, Jensen và Karina hai người nhìn nhau, vẻ mặt đề phòng và nghi hoặc không hề thay đổi. Sau đó, Jensen quay đầu, ánh mắt nhìn chằm chằm Tô Lăng, hỏi, chuyện gì? Tô Lăng nhẹ nhàng trả lời, giúp ta giết một người. Rạng sáng, chân trời ửng lên màu trắng bạc. Sân golf đang xây dựng dang dở, hai bóng người thần sắc cảnh giác cao độ, nửa tin nửa ngờ đi ra, ánh mắt luôn quan sát gió thổi cỏ lay xung quanh. Mãi cho đến khi đi đến đường lớn, hai người vẫn cảnh giác đề phòng, cho đến khi bọn họ bắt đầu giả vờ đợi xe trên đường lớn, sau đó đột nhiên xông vào rừng núi bên cạnh đường, sau đó trong nháy mắt hóa thú, chạy với tốc độ cao nhất, một đường chạy đến khi mặt trời mọc ở hướng đông, bỏ xa tòa sân golf đang xây dựng dang dở kia, đi vào dòng sông Hudson uốn lượn xuyên qua New Thành. Hai người thả người nhảy xuống, bùm một tiếng rơi vào trong nước, dọc theo dòng sông, nhanh chóng trôi về hạ du, sau đó, hai người mới từ trong sông nhô đầu lên, trôi nổi trên mặt sông. Sau đó, Karina khó có thể tin nhìn Jensen, nói, gia hỏa kia, vậy mà thật sự cứ như vậy thả chúng ta đi. Jensen cũng là vẻ mặt khó có thể tin và nghi hoặc. Thanh niên châu Á được gọi là tiến sĩ kia, nói chỉ cần bọn họ giúp giết một người, liền thả bọn họ đi. Lúc ấy dưới tình thế người mạnh ta yếu, bọn họ tự nhiên không dám không đồng ý. Thật không nghĩ tới, sau khi bọn họ đồng ý, đối phương lại thật sự thả bọn họ đi. Nguyên bản bọn họ còn chưa tin, từ phòng thí nghiệm kia rời đi, lại đến khi ra khỏi sân golf đang xây dựng dang dở kia, bọn họ đều toàn bộ tinh thần đề phòng xung quanh, đề phòng đối phương đánh lén từ phía sau, muốn giết bọn họ một cách ít tốn sức nhất. Nhưng mãi cho đến khi bọn họ đến đường lớn, sau đó chạy trốn vào rừng núi, lại đến một đường cùng bạo xuyên qua trong rừng núi, đi vào vách núi, nhảy vào sông, đối phương lại không đuổi theo, cũng không có bất kỳ động tác nào. Điều này khiến cho hai người thật sự khó có thể tin. Lên bờ trước rồi nói. Nghe Karina nói, Jensen, người cũng không hiểu rõ đối phương nghĩ như thế nào, nhíu mày nói. Người bình thường rơi vào dòng sông chảy xiết có xác suất không bị chết đuối, huống chi là hai người bọn họ, những tiến hóa giả đã phát triển biến dị tiến hóa đến giai đoạn 2. Với cường độ cơ thể vượt qua người bình thường mười mấy lần của hai người, ngược dòng sông chảy xiết mà lên có lẽ có chút khó khăn, nhưng bơi đến bờ bên kia là hoàn toàn không có vấn đề. Chỉ chốc lát sau, hai người liền bơi đến bờ bên kia. Đồng thời, vì dòng sông chảy xiết, hai người cũng trôi ra một khoảng cách rất xa. Khi hai người lên bờ, vì quần áo trên người bị nước sông làm ướt, riêng phần mình đứng ở bên bờ sông vặn nước trên quần áo, Karina lại nhìn về phía Jensen, dò hỏi, chúng ta bây giờ đi đâu, còn phải giúp gia hỏa kia giết người sao? Sau khi hai người đồng ý giúp giết người, Tô Lăng liền đem thông tin về người muốn giết nói cho hai người. Hai người lúc ấy dưới tình thế đó, tự nhiên miệng đầy đồng ý. Mà bây giờ,
Tô Lăng thực hiện lời nói, thả bọn họ ra, điều này khiến Karina vô thức suy nghĩ, rốt cuộc còn phải chấp hành chuyện đã đồng ý với Tô Lăng hay không. Nghe cô nói, Jensen liếc cô một cái, nói, ngươi là bị gia hỏa kia dọa choáng váng sao? Trốn đều trốn thoát, còn giúp hắn giết người nào? Cũng đúng. Karina gãi đầu, sau đó lại hỏi, chúng ta bây giờ đi đâu? Jensen nghe vậy, không do dự trả lời, về nhà gọi người nhà, chúng ta rời khỏi New Thành, không, chúng ta rời khỏi Eric, đi quốc gia khác. Mặc dù đã trốn thoát, nhưng New Thành có gia hỏa khủng bố như vậy tồn tại, chúng ta còn bị hắn để mắt tới, nơi này đã không thích hợp cho chúng ta ở. Dù sao những năm này chúng ta cũng tích lũy không ít tiền, lại bằng vào thực lực của chúng ta, đi đâu cũng có thể lần nữa quật khởi. Đây là kế hoạch gã đã sớm nghĩ kỹ. Đương nhiên, nguyên nhân chủ yếu trong đó là gã tại đại bản doanh Kim Đảng bị người ta đến tận cửa đánh bại, mặc dù lúc ấy quá trình gã vì hoàn toàn hóa thú đã mất đi lý trí, không rõ ràng. Nhưng ở tầng hầm của đối phương, cảnh tượng bị đối phương kéo đi, Karina lại nói cho gã. Cho nên, gã tự biết tại Kim Đảng đã không có uy tín, ở lại nữa cũng không có ý nghĩa. Như vậy, được. Nghe được lời của Jensen, Karina suy nghĩ một chút, cảm thấy nói rất có lý, thế là liền gật đầu. Sau đó, hai người liền dọc theo bờ sông, đi đến ven đường. Vì khi rời khỏi sân golf đang xây dựng dang dở kia, bọn họ không biết mình đang ở đâu, sau đó lại là một trận đoạt mệnh phi nước đại. Lúc này bọn họ càng không biết mình đang ở đâu. Thế là, chỉ có thể đến ven đường trước, xem có thể gặp được xe đi qua hay không, sau đó chặn xe. Vận khí của bọn họ cũng coi là tốt, đợi không đến 10 phút đồng hồ, liền đợi được một chiếc xe qua đường, vẫn là một chiếc xe thể thao mui trần. Lái xe là mấy người thanh niên nam nữ da trắng. Trong quá trình xe thể thao mui trần chạy, mấy thanh niên nam nữ da trắng trên xe đang la hét. Jensen và Karina thấy thế, liếc nhìn nhau, liền hiểu ý trực tiếp đứng giữa đường. Chiếc xe thể thao mui trần đang chạy nhanh, sau khi mấy nam nữ thanh niên trên xe nhìn thấy, không thể không phanh xe, dừng lại trước mặt hai người, sau đó thanh niên lái xe lúc này tức giận mắng to. Này, hai người các ngươi chặn giữa đường tìm chết sao? Sau 10 phút, Jensen và Karina ngồi ở ghế lái và ghế phụ của chiếc xe thể thao mui trần, vèo một tiếng, xe thể thao phóng đi. Mà ở ven đường, mấy thanh niên mặt mũi bầm dập khúm núm đứng, không dám lên tiếng. Vù vù, trên chiếc xe đua chạy với tốc độ cao, tiếng gió gào thét bên tai. Karina ngồi ở ghế lái, chuyên chú nhìn phía trước lái xe, mà Jensen ngồi ở ghế phụ, cầm một chiếc điện thoại di động, đang mặt không biểu cảm gọi điện thoại. Xin chào, số điện thoại quý khách vừa gọi hiện đang tắt máy. Nghe được giọng nói của nhân viên tổng đài từ đầu bên kia điện thoại truyền đến, lông mày Jensen lập tức nhíu lại. Karina thấy thế, vội vàng giảm tốc độ xe, hỏi, thế nào? Jensen nghe vậy, lắc đầu, không nói gì. Gã là muốn gọi điện thoại cho em trai, báo cho em trai tạm thời không cần về Eric, lại không ngờ lại tắt máy. Có lẽ đang đi học. Jensen cũng không nghĩ nhiều, liền muốn tiếp tục gọi điện thoại về nhà, gọi cha mẹ nhanh chóng thu dọn đồ đạc chuẩn bị chạy trốn, nhưng vào lúc này, điện thoại trong tay gã đột nhiên vang lên. Đinh linh linh. Có điện thoại gọi đến. Jensen nhìn màn hình điện thoại di động hiển thị, chỉ có dãy số, không có ghi chú điện thoại, nhướng mày, không nghe máy, mà cúp điện thoại. Nhưng gã vừa cúp máy, mấy chiếc điện thoại bên cạnh gã, để phòng ngừa báo động, cướp được từ mấy thanh niên kia, lần lượt bắt đầu vang lên. Đinh linh linh. Trong lúc nhất thời, chuông điện thoại di động vang lên. Jensen và Karina lúc này rốt cục ý thức được không ổn. Chỉ thấy Jensen vẻ mặt chần chừ một chút, sau đó cầm một chiếc điện thoại lên, nghe máy, đưa lên tai. Một lúc sau, gã nghe được một giọng nói quen thuộc, giọng điệu nhàn nhạt truyền đến từ bên trong, thú vị đấy, lái xe thể thao mui trần chuẩn bị đi đâu. Chỉ trong nháy mắt, Jensen sợ hãi kinh hãi, da đầu run lên từng trận. Tuy nhiên, đầu bên kia điện thoại, giọng nói quen thuộc, nhàn nhạt kia không dừng lại, mà không nhanh không chậm nói ra địa chỉ nhà của cha mẹ gã, quốc gia mà em trai gã du học, trường học, nơi giấu tiền, vân vân, một loạt thông tin về tất cả những người và sự việc quan trọng bên cạnh gã. Cuối cùng, giọng nói nhàn nhạt đầu bên kia điện thoại phát ra cảnh cáo, tất cả mọi thứ của các ngươi, ta đều biết, đừng vọng tưởng trốn thoát, ta chỉ cho các ngươi một ngày thời gian. Nói xong, điện thoại cúp máy. Mà Jensen ở ghế phụ, sắc mặt đã trắng bệch.